she only got the Vietnamese. Không biết cổ có làm được tiếng Anh không? Nếu làm tiếng Anh thì tốt. Không, chỉ cắt ra hai cái bằng tiếng Việt, tiếng Anh chia ra. Tại vì cô phải cắt ra mà, thành ta đi vất chữ nữa để nó đỡ tốn thời giờ. Okay. And after this, we might want to take a break, or we want to go into the Vajra Sutra lecture. Okay, it's up to you. Sau cái kinh Dược sư này sẽ giảng kinh Kim Cang, thì quý vị muốn sao? Because what happened is that at the rate we're going, I won't finish the Earth Sutra until at least another year. Cái kinh Địa Tạng mình đang giảng bây giờ Chủ nhật á, chắc phải năm sau giảng mới xong, cuối năm sau giảng mới xong. At the rate we're going, if we lucky. And the Vajra Sutra, cái kinh Kim Cang quan trọng là tại vì cái kinh Kim Cang nó có, it has a lot of important principles that you need. Có nhiều cái giáo lý mà cái mình hiểu biết, cái gì phải cần biết tu mới được. Okay, so we might want to take a break, a short break, and then continue the Saturday lecture or another day. It's up to you. What do you think? Cái gì nghĩ sao? Tại mình có thể sau cái kinh này mình nghĩ we should be done within a few weeks. Nội trong vài tuần mình sẽ giảng cái này xong. And then we can have the Saturdays free, or we can do the Vajra Sutra. Giảng xong kinh này mình có thể nghỉ ngày thứ bảy, hoặc là mình có thể giảng ngày thứ bảy, giảng kinh Kim Cang ngày thứ bảy. Cái gì muốn sao? What's your preference? Take a break. Okay. Yeah. I'm just curious. Since you're emphasizing on Pure Land, is there a reason why you didn't teach the Amitabha Sutra or the 40 Amitabha Buddha's 40 Line? Yeah, I'll be explaining that eventually. But the reason is that the Vajra, cái hỏi là tại sao dạy tịnh độ mà không dạy mấy cái kinh tịnh độ. Eventually we explain the Pure Land Sutra, but right now there's a need for you to understand the Vajra Sutra principles. Cái lý do mình chưa giảng kinh tịnh độ tại hiện bây giờ có những người tịnh độ, có một cái số người phải cần hiểu cái lý thuyết của kinh Kim Cang để mà tu. It's a matter of necessity. Okay. The Vajra Sutra is critical, and what I'll be documenting is something that's very important, not only for us but also for the cultivators, the other cultivators as well, namely even my Shifu's disciples as well. Okay, so a lot of people will be needing this information for their cultivation. Có những người tu trình độ cao rồi, khá rồi, phải cần cái hiểu biết này tu mới được. So that's why. Whereas the Pure Land principles is more wide open. Còn cái lý thuyết của bên tịnh độ thì nó rộng hơn. Nó không có. I can explain it anytime. Okay, mình có thể giảng lúc nào được. Còn hiện bây giờ there's a need right now. I see the need, and my impetus is to help you, teach you and guide you as you make progress. Lý do tôi dạy những cái kinh này, giảng cái kinh này, tại tôi thấy cái người có cái trình độ tới trình độ rồi phải cần giảng những cái kinh này để họ có sức họ tu tiếp được. Because if I didn't, it will be holding these people back. I held them back for some time already. Tôi đã thông thả, không có giảng cái đó, thì bây giờ đến lúc phải cần giảng. So what is your preference? Take a break or you want to continue? Thành sau khi giảng kinh này, quý vị muốn nghỉ hay là muốn tiếp tục giảng? What is your preference? The Pure Land principles, actually I do cover them over throughout all the sutras. Những cái trình độ thì mình giảng chỗ nào cũng được hết. And definitely we will delve into more of the Pure Land
Sutra. Okay. Mình từ từ mình sẽ giảm cái trình độ. For example, which one? Small Amitabha Sutra, kinh A Di Đà, Long Life Sutra, kinh Vô Lượng Thọ. The Contemplation Sutra, kinh Quán. The Flower Adornment Sutra, and the Lotus Sutra, kinh Pháp Hoa. The Universal Worthy Conduct Chapter, ngài Phổ Hiền hạnh nguyện, chương 40 của kinh Hoa Nghiêm of the Flower Adornment Sutra, that has to be explained. All those are considered to be Pure Land Sutras, including Nirvana Sutra, Maha Nirvana Sutra. Mấy kinh đó là kinh tịnh độ, cộng kinh Niết Bàn, Đại Niết Bàn. They're all Pure Land Sutras. Yes. So you will finish the Medicine Master Sutra by the end of this month? Probably around that time. So maybe maybe we can either start in January or have 1 month break and then start again. So mình có đề nghị là cuối tháng 10 này. So 2 months break actually. That's what you want. November plus December. Or December. So okay. Có thể nghỉ 1 tháng 11 hoặc là tháng 12 mình nghỉ để mình ăn lễ. So we can enjoy the holidays. Hả? What do you think? Cái gì nghĩ sao? Sounds good. Vacation. So it sounds good to you. But you still have Sunday, right? Yeah, we still keep up Sunday. Sunday is our day. It's like our devotion day. Okay, vẫn những ngày thứ bảy. For example, during the weekly session, like the Buddha recitation session in December, we probably could explain the Earth Sutras a few times to speed it up, to catch up. Trong cái tuần mình tháng 12 mà mình tu cái khóa tu mà cái thiền cái niệm Phật thất á, mình có thể giảng kinh Địa Tạng vài lần để mình giảng nhiều hơn, đi speed it up a little bit. I'm ignoring him, but I'm thinking about him. Mastery. Làm lơ nhóc này cũng được. Okay, so I need to know so that I can prepare the lectures, because it takes a long time to prepare for these slides. It takes a long time. Phải sửa soạn mấy cái mỗi lần giảng mấy bài kinh là phải sửa soạn lâu lắm, nhất là mấy cái đồ này tốn thì giờ dễ sợ. January? Tháng Giêng giảng lại ha. So we take a break until January. Because we always have Sunday in the place, so at least 1 day. Well, I can travel a little bit too, so I can allow some time off too. Nó bắt tôi giảng hoài, cái Chủ nhật phải giảng, tôi nói ủa mình cho thầy nghỉ một tí nha, cho thầy đi chơi một tí. I might need to do some traveling. I don't know, maybe next year, because I need to go abroad. Tôi tính đã đi qua ngoại quốc. If I can get some places for the men's side, then I will begin to travel abroad to sponsor some people who come over here. I like certain kinds of people I like to sponsor. Come here, I will train them. And then nếu mà có chỗ mà bên tăng ở thì tôi sẽ đi ngoại quốc để mà tôi bỏ lãnh vài người qua để tôi truyền pháp cho họ. Okay. All right. We are 388. Số 388. Ananda, it is difficult to obtain a human body. It is also difficult to have faith in and to revere a triple jewel. It's even more difficult to be able to hear the name of the world-honored one, Medicine Master Baduri Life Tathagata. Ananda, Medicine Master Baduri Life Tathagata, possesses boundless bodhisattva practices, limitless skillful expedience, and immeasurably vast great vows. If I were to speak extensively of those for an aeon or more, the aeon would soon end. But that Buddha's practices
vows and skillful expedience have no end. A Nan, thân người khó đặng, nhưng tin kính tôn trọng tam bảo còn có hơn. Huống chi nghe được danh hiệu của Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai lại còn có hơn nữa. Này A Nan, Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai tu vô lượng hạnh Bồ Tát, dùng vô lượng thiện xảo phương tiện, phát vô lượng quảng đại nguyện. Nếu ta nói ra trong một kiếp hay hơn một kiếp thì kiếp số có thể mau hết. Chớ những hành nguyện và những thiện xảo phương tiện của Ngài không thể nào tường tận nói hết được. Here in the Sutra mentions 3 levels of difficulty. Kinh nhắc lại 3 cái điều khó khăn exponentially. Nó tăng lên nhau. First of all, human bodies is very difficult to get. Thứ nhất á, là cái thân người khó được. The human body is the most desirable for cultivation. Cái thân người này, hoàn cảnh của người, cái nhân loại này rất thuận tiện cho việc tu hành. This is the best time to cultivate when we still have a human body. Lúc nào mình còn cái thân người này là tốt nhất, không có lúc nào tốt hơn nữa. Why is that? Tại sao vậy? Because you have a mixture of hardship and of bliss. Tại vì cái thân người này nó có cái lợi lớn lao nhất của thân người này là vừa có được cái khổ, vừa có được cái sướng. Why are they important? Tại sao vậy? Nó quan trọng. Quan trọng là tại vì cái khổ mới cho mình cái động cơ để mình tu. You cannot cultivate until you see suffering. Whether it's your own suffering or someone else's suffering, you need to see it. Quý vị phải thấy cái khổ mới tu được. Okay? And the world, you switch the TV set on. Quý vị bật cái TV lên, đọc tờ báo or read the newspaper. Okay? You see the people are in all kinds of troubles and difficulties. Thấy cái thế giới này, cái khổ nhiều hơn cái sướng. That's what all the news are covering anyway. They cover wars, earthquakes, tsunamis, flooding, mudslides, okay, all kinds of problems, IEDs. Tin tức ở trên thông tin toàn cái chuyện khổ sở không à. Chẳng hạn như là lụt, chẳng hạn như bị động đất hoặc là bị sóng thần, hoặc là bị chiến tranh, thấy chết chóc đau khổ không. Okay. The world is full of suffering. Cái thế giới này nó khổ nhiều. Okay. You need to see that, and you need it sort of wakes you up, awakens you to the reality of life. Thấy cái khổ mới thấy được cái sự thực tế của cuộc đời của mình. Okay, and the only way for us to end the suffering is to cultivate. Cái cách duy nhất mà mình liễu cái khổ mình là tu. Okay, so that's why you need to see suffering. Mình phải thấy cái khổ được, mình mới thấy cái lý do để mình tu. And then what happens is that then when you try cultivation, rồi mình thấy mình chỉ tu rồi, bắt đầu mình tu một cái thì mình thấy cái gì? You discover something very quickly. If you happen on to the proper dharma, khi mà đúng pháp, tu một cái thấy kết quả ngay lập tức. You see results. The results, how do you measure results? It feels good. Sung sướng. Whatever you practice, could be reciting the Buddha's name, could be reciting the mantra, could be doing chant, could be doing ceremony like my colleague does every day. Không cần quý vị tu pháp môn gì, có thể thiền, có thể niệm Phật, có thể tụng chú, có thể làm lễ. Những sư huynh tôi, ông tối ngày ông chỉ làm lễ thôi, tại tôi cấm ông không được không được thiền. Okay.
chỉ làm lễ với niệm Phật thôi, chuyện đó thôi. Và lúc làm như vậy, tôi gặp ông ở nhà ông một ngày chơi với ông, thấy ông sướng. He derives bliss from the act of doing the ceremonies and reciting the Buddha's name. Okay? So that's why you have the combination. Quý vị, you see, there is a sequence of events. Và có một cái thứ tự đó. Again, with human body, we see suffering or we experience suffering. Cái thân người ấy, cho mình thấy được cái khổ và hoặc là mình kinh nghiệm được cái khổ của cuộc đời. Với vậy mình có cái động cơ để thúc đẩy mình tu, để mình cố gắng mình thoát cái khổ của mình. So and then you see the suffering and you experience suffering. That's what motivates you to try cultivation, to try to end suffering. Okay? And then when you cultivate with the proper dharma, then you experience the bliss from cultivation. Khi mình tu rồi thì mình thấy được cái sướng của cái tu, mình mới tiếp tục tu được. That's how you can continue to cultivate. Okay? That's why this human body is the result of incredible blessings, folks, that you have. Thành ra cái thân người này là mình có được cái thân người này, mình phước không thể tưởng được. Because we have that exposure to that one thing that makes sense in life. Tại mình thấy được cái thân người cho mình thấy được cái cơ hội, mình thấy được cái việc quan trọng của cuộc đời này là gì. The one thing that's of utmost importance is cultivation. Cái chuyện quan trọng của cuộc đời, cuộc sống của con người mình là tu hành. Quan trọng nhất là cái gì đó. Okay. Number 2. Thứ nhì. The triple joy is difficult to encounter. Tam bảo rất khó mà gặp. Okay. Because it's very difficult. Only the triple jewel enables you to attain ultimate liberation. Chỉ có tam bảo mới có cái pháp để truyền cho quý vị, dạy quý vị để quý vị hoàn toàn liễu sanh tử. Những cái pháp khác nó chỉ thoát sanh tử tạm thời thôi. All the other dharmas only give you temporary liberation from suffering. For example, ví dụ, if you practice the externalist dharma, nếu quý vị đi theo chẳng hạn như like let's say the Hindu dharma hoặc là yogi dharma, chẳng hạn quý vị theo pháp yoga chẳng hạn. Okay, you will obtain temporary liberation from the suffering. Quý vị có thấy được, thoát được, tạm thời thoát được cái khổ khi quý vị nhập định. Okay. However, that samadhi will not be forever. Cái định đó khi quý vị xuất định một cái thì thấy là cái khổ. You will begin to suffer again. Okay. Whereas Mahayana ngược lại, cái pháp đại thừa này will end your suffering permanently. Cái pháp đại thừa có thể liễu cái khổ quý vị. Nó ngừng luôn, không còn khổ nữa. Okay. That's why that's why to be able to encounter triple joy extremely difficult. Thành ra on top of getting the human body, thành ra một khi mình được cái thân người rồi mà mình gặp được tam bảo, chuyện đại khó. And then finally, the medicine master Buddha Dharma is also very difficult to encounter because the triple jewel has a wide range. Could have low level dharmas or all the way to very very high level dharmas. Tam bảo là có pháp đủ hết, đủ mọi người hết. Tại cái duyên quý vị mà gặp được cái pháp dược sư là quý vị có phước lớn dễ sợ mới gặp được cái pháp dược sư. You need to have a lot of blessings for you to encounter the medicine master Buddha Dharma. It takes a lot of blessings. Because he brought the Dharma to the Saha world, this world here, to aid you in cultivation and put you on the fast track.
Ngài Dược sư Ngài truyền cái pháp tới cái cõi Ta Bà này á, để cho giúp cho mình tu hành, và giúp cho mình tu hành đi trong con đường lẹ. Alright, questions? Thắc mắc gì không? Không còn cái khổ nữa, ở đâu cũng còn cái khổ nữa. The question is, when I explain about ending the suffering, does that mean I'm still here in the Sahara world? I said, once you ended your suffering, you can be anywhere in the Dharma realm. There's no more suffering. Okay, I'll give you an example. Cho quý vị một cái ví dụ. There is a ironsmith, một người thợ sắt. Back then in China, bên Tàu ngày xưa có một người thợ sắt, thợ rèn. Being an ironsmith, he's not doing too well. Người thợ rèn này, thợ sắt này, người sắt này không có giàu có, thiệt ra nghèo lắm. Back then, you don't have a lot of business. It's one of the lower types of professions, lower level. Hồi đó làm cái nghề thợ sắt này không có được nhiều tiền đó. Thiệt ra ông nghèo cũng nên được. He's very very poor actually. His family is very poor. And he barely making ends meet. Mỗi ngày làm việc thì hụt nhưng đều chỉ vừa đủ tiền để mà nuôi gia đình thôi. Không có gì thừa thãi nhiều. And his entire life is that, từ xưa khi mà nghèo là khó mà giàu, khó mà thoát cái cảnh giới nghèo. Once you're poor, that lower social status is very difficult for you to rise above that. Okay, so his entire life is very poor. Cuộc đời ông này nghèo khó như vậy. And he feels very bad about it. Ông buồn như sợ. One day, as he was working in his shop, ngày kia đang làm việc, a monk walks by. Thì có một ông sư, ông mới đi ngang cái chỗ này làm. And so he started asking the monk. He said, you know, so you're a monk because you want to end suffering. How do I end suffering? Thì ông này mới thắc mắc, nói là thầy là xuất gia để thầy liễu cái khổ, diệt cái khổ. Thì làm sao mà thầy có pháp gì dạy cho con để mà con diệt trừ cái khổ con, liễu cái khổ con? So what dharma can you teach me to end my suffering? So this monk here says, well, you know, you don't have the proper environment. I cultivate professionally. Tôi là chuyên môn tu hành. Ông thì ông phải làm việc. Okay. So the only dharma I can teach you, một pháp tôi dạy ông được ngày hôm nay là pháp niệm Phật. You recite the Buddha's name. Okay. So the ironsmith said, please teach me. If it is help end my suffering, then I like to learn it. Ông thợ sắt này mới nói, nếu cái pháp này mà giúp con được liễu cái khổ con thì con muốn học. So he was taught how to recite the Buddha's name. Thì ông này mới được dạy phương pháp niệm Phật. Theo mới niệm Phật, mỗi ngày niệm Phật. So every day he recited the Buddha's name. You know, in ironsmith, he has this fan. He has a fan, the fire. Cái nghề luyện sắt này là ông có cái quạt để ông thổi đó. You know those blow fans. Từ xưa, bellows.
từ xưa có cái đồ thổi để mà lúc mà điểm cành lửa, ta thổi cái lửa, thay vì thổi miệng ta dùng cái nó thổi, nó đè lên đè xuống, kéo lên kéo xuống để thổi. Hiểu tôi nói gì không? Từ xưa ta có những cái loại như vậy, có những dụng cụ như vậy. So he would lift it up, say Amitofo, lift it down, Amitofo. So one lift it up, Amitofo, lift it down, Amitofo. So he does it all day long. Cứ ngày cũng làm như vậy. Đẩy lên, kéo lên, A Di Đà Phật, để xuống A Di Đà Phật, kéo lên A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật. He does it all day long. Isn't that incredible? Cái tu dễ sợ. He cultivated an entire day, cả ngày tu như vậy đó. Okay, and eventually, after several years, he knew that he was about to die. Mấy năm sau, tu thời gian như vậy, cái ông biết ông sắp chết rồi. So he told his family, báo cho gia đình với thân thuộc biết là sắp đi rồi. And then on the very day he knew would be leaving, ngày mới biết ngày chết là ngày đó. And he bathed, put on new clothes, and then died during sleep. Thành ông tắm rửa sạch sẽ, ông trước khi đi ngủ tắm rửa sạch sẽ, lên giường ngủ xong vẫn sạch. And he was reborn in the Western Bliss Pure Land. Okay, that is the way to end suffering. Cái đó là phương pháp mà liễu cái khổ của mình. Okay. Now you may wonder, chắc quý vị có thể thắc mắc, did he end his suffering earlier? Đã liễu cái khổ sớm hơn trước khi vãng sanh được không? Is it possible? Sao được? She says, Bhikshuni says yes. Sao được? Okay, you need to think long term versus short term. Phải nghĩ đường dài với đường ngắn. Okay? Trong đường dài của mình á, in the long haul, your best bet is to be reborn in Western Bliss Pure Land. Okay. Đường dài mình trong lâu dài thì mình vãng sanh vào Tây phương cực lạc là mình chắc chắn mình là Phật. There's no more suffering there. Okay. Vãng sanh được Tây phương cực lạc và không còn khổ nữa. Thành đó đường dài mình không còn khổ, mình sẽ thành Phật nữa. Okay? And then you become a Buddha. That's a guarantee. If you can make it there, nếu quý vị mà tới được cái Tây phương cực lạc là quý vị chắc chắn là sẽ hết khổ. Hết rồi. Chỉ còn sướng thôi. Actually, when you get there, it's extremely blissful. Tới đó sướng không thể tưởng được. Đừng nói khổ, tới đó là sướng không thể được, gọi là cực lạc mà. It's extremely blissful. That's why it's called the utmost bliss, Pure Land. Okay? So the difficulty is how to get there. Cái khó là nó sao mà tới đó. Chứ còn mà tới đó được là mình xong rồi. Mình chỉ kể như là xong rồi. Okay? Now, what about before that? Điều trước đó làm sao bây giờ? Làm sao liễu khổ mình bây giờ? Okay? If you cultivate, khi quý vị tu, now he was doing Amitofo, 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 Amitofo. Okay. Ông như ông làm nhé. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, cả ngày làm như vậy. What do you think is what happened? Biết chuyện gì xảy ra? He entered samadhi, nhập định. A Di Đà Phật, A Di Đà Phật, cuối cùng như con A Di Đà Phật thôi, không còn gì hết. There's no more suffering. Hết khổ ngay lập tức lúc đó. Đồng ý không? There's no suffering when you're in samadhi. Khi mình trong định, mình không còn khổ. Thấy pháp thầy tu dễ sợ, dài dễ sợ.
dạy cậu ngay lúc đó luôn. This is how incredible the Dharma is. He taught that Ian Smith to end his suffering right then, even before he's reborn. Okay, so that's the long answer to her question. You know, if you can end suffering, you know, even before you are able to completely end suffering, you can experience bliss already. Thành mặc dầu trả lời cho cô như vậy, mặc dầu là mình hoàn toàn chưa hiểu hết cái khổ mình, nhưng điều mình chỉ biết lạc thôi. Before you can completely end all the sufferings, you can only experience bliss. Okay? That's why you cultivate. Okay, now the Sutra says, going back to slide 392, trở lại cái 392. Sutra says that the Medicine Master Buddha has boundless bodhisattva practices and engages in limitless skillful expedience. Tôi nói rằng ngài Dược sư Lưu Ly Quang Như Lai khi mà tu Bồ Tát đạo thì có tu vô tận phương tiện, thiện xảo phương tiện. So what are those things? Skillful expedience. Thiện xảo phương tiện là gì? There are two components, skillful and expedience. Hai phần, một cái phần là thiện xảo, một phần là phương tiện. See, when they translate this into Vietnamese or English, they simplify it. Khi mà dịch ra thì thường thì dịch, people usually refer to this as expedience, skill in means, and so on. But the full name is skillful expedience. Thiệt ra khi mà nói thông thường người ta dùng chữ phương tiện thôi để diễn tả mô tả cái này thôi. Thiệt ra phải nói đúng ra gọi là thiện xảo phương tiện. Because the skillful part, cái thiện xảo là cái phần là refers to all sorts of skills, đủ cái loại tài, đủ cái loại biết. The knowledge, the skills, the arts, professional skills, okay? Chẳng hạn như những cái nghề của mình, những cái tài của mình, ngay cái nghề họa của mình cũng là một cái thiện xảo nữa. So all kinds of skills we can develop. Những cái tài, biệt tài mình có thể có được, cái đó gọi là thiện xảo. That's at the world level, đó là cái pháp thế gian. Whereas at the transcendental level, về phương diện xuất thế gian hoặc phương diện về phương tiện tu hành, then we looking at countless dharma doors. Thì mình nói về những cái vô tận, những cái pháp môn. Đó cũng là thiện xảo. Okay, for example, reciting Buddha's name is one dharma door. Tịnh độ là một pháp môn. Chant is another dharma door. Thiền một pháp môn khác. And then it refers to the fact there's a mastery of all these skills. Mà cái này phải chú ý là cái thiện xảo, mình chỉ gọi thiện xảo khi nào mình có cái sự what's mastery in Vietnamese. Cái trình độ mình cao nhất, mình giỏi nhất về những cái tài này. There's a mastery of these skills. So that's called skillful. Đó mới gọi là thiện xảo. Now expedience, phương tiện là gì? Phương tiện đó là nói về cái mình có cái tài một chuyện, được cái phương tiện là cái cách sử dụng của những cái tài đó. Nó khác. Chẳng hạn như mình biết lúc nào mình phải làm thơ, lúc nào mình phải vẽ, okay? Lúc nào mình phải biên chữ calligraphy, biên chữ tàu, okay? Lúc nào mình phải kể chuyện, lúc nào mình phải ca hát. So the experience has the fact that even though you have all the skills, the experience refers to the skills in knowing
how to use the skills you have at the appropriate time. So you know when to sing, you know when to explain in prose, or you know when to compose poetry, or you know when to cook, or you know when to work on the internet. Okay, all of the skills you need to acquire. Okay, but it's the wisdom in knowing which skills to apply at a particular time, at that particular situation, that is meant by experience. Đó, cái phương tiện là cái mình biết cách sử dụng, lúc nào sử dụng gì cái đó. So it's a combination. Phải hai cái phần khác nhau. We need to spend time perfecting the skills. Cái phần đầu tiên hết á, mình phải biết mình có biệt tài cái nào. Then number two, you need to learn how to pick between the different skills. Cái phương tiện là cái mình biết chọn cái tài nào và sử dụng lúc đó. Okay. So, for example, from a teacher's perspective, chẳng hạn như khi mình dạy con cái như này, you need to know when to scream, when to yell at someone. Bây giờ con cái vậy, mình phải biết lúc nào mình phải đánh nó, like slap in the face, okay, tát vào mặt nó, or you know when to praise it, hoặc là khi nào mình khen nó, or you know when to hang him by the feet, hoặc khi nào mình biết lúc nào mình phải cần treo cẳng nó lên, or you know when to starve him to death, hoặc như khi mình phải bỏ đói nó, or you know when to what else can we do? Would be so much fun. Thích thú không thể tưởng được. Okay, so all those experiences that are very important to develop. Why? Because that's how you teach them. Và lúc vậy dạy nó mới có hiệu quả được. Right, huh, Joseph? Yeah, you see, he gets it. The boy is amazing. Cái thằng con nít dễ sợ lắm nha. Tuần trước tôi chọc nó. Last week I made fun of him because remember last week I called you bunch of monkeys. Actually, I was referring to that boy. Lần trước tôi giảng tôi nói là cái cô nhỏ này cũng coi đây. Tôi nói là cô gọi người nghe là khỉ. Thì tôi đang chọc thằng nhỏ. Because the boy, cái thằng nhỏ nó dễ sợ lắm. Mình ngồi người lớn mình ngồi nghe cái tâm cái gì ngồi nghe mà cầu pháp nghe giảng kinh này, cầu tòng cái pháp cái gì, thằng nhỏ nó ngồi nó bước trước nó ngồi nó nghe. So what happened is that the boy was watch you adults sitting there and listening to Dharma and seeking Dharma with sincerity. You know what he did? He imitated you. He sat there. You didn't notice that. You guys didn't pay attention to that. Okay. He sat there, you know, right there, just like you, and then crossed his legs, and then listened to Dharma because you were doing that. Tại nó thấy người lớn nghe pháp, nó cũng ngồi nó nghe pháp. Okay. So, kids they imitate us. That's how they learn. Nó con nít nó bước trước mình nó học một cách đó. So you know I made fun of him. So I said I asked him a question. You know, when you sit and listen to my lecture, I ask you a question. Cái gì mà ngồi nghe tôi nói pháp mà tôi hỏi cái gì? Okay. Tôi hỏi nó một câu, cái nó tôi bắt chẹt, tôi chụp nó lúc mà nó cái tâm nó cầu pháp, rồi tôi chọc nó. That's why I tease him. I ask him a question. You guys didn't pay attention to that. You know what he did? He was embarrassed. He said, "Oh, don't pay attention to me." Nó bị tôi bắt quả tang, thành nó mất cỡ. Nó phá cái tâm nó đi cầu pháp như cái gì. Con nít nó dễ sợ. That boy watching you sitting there and seeking Dharma, he imitated you. Bị bắt quả tang. Anyway, so that's far experience to catch him and say, I got you. Anyway, question, ai thắc mắc gì không? And this is the Mahayana approach. Cái này là
cái khuynh hướng của tu bên Đại thừa rồi đó. We learn, we acquire skills. Chúng tôi á, bên Đại thừa là tu để có những cái biệt tài của mình, xong rồi dùng hiểu mở cái trí huệ để biết dùng những cái biệt tài đó. Đó là cái phương pháp Đại thừa. So that's why you reach a certain level of Mahayana, you go into experience cultivation as part of your parameters. Okay. Bên Đại thừa cái ba la mật á, là cái 10 trong 10 ba la mật, cái này gọi là cái một trong 10 ba la mật. This is one of the 10 parameters in Mahayana. Alright. Next, 393. At that time, within the assembly, Bodhisattva Mahasattva, named one who rescues and liberates, arose from his seat, bare his right shoulder, knelt with his right knee on the ground, leaned forward with his palms joined together, and said to the Buddha, "Great virtuous world honored one, during the Dharma image age, there will be living beings afflicted with various diseases, emaciated from chronic illnesses, unable to eat or drink, their throats parched and their lips dry. Lúc bây giờ trong chúng hội có vị Bồ Tát Ma Ha Tát tên là Cứu Thoát, liền từ chỗ ngồi đứng dậy, vẽ nghi bày vai bên hữu, gối bên mặt quỳ sát đất, cúi mình chắp tay bạch Phật rằng: Bạch Đại Đức Thế Tôn, đến thời kỳ tượng pháp, có những chúng sanh bị nhiều hoạn nạn, khốn khổ, luôn luôn tật bệnh, thân hình gầy ốm, ăn uống không được, môi cổ khô ràng. This Bodhisattva is the one who rescues and liberates. Đây là cứu thoát Bồ Tát Ma Ha Tát. He's a Mahasattva. Đây là một cái đại Bồ Tát. That means he's in his third Asamkhya kalpas of cultivation. Cái này là được làm đại Bồ Tát này đã tu qua đến ba cái A Tăng Kỳ kiếp thứ ba rồi. And he specializes in rescuing living beings from suffering and difficulties. Chuyên môn là cứu chúng sanh thoát khổ và thoát nạn. And leave the paths of birth and death. Cái khổ và nạn lớn nhất ấy, là cái đường sinh tử. And his name after his virtues, được tên này là phải được dùng cái đức mà đặt cái tên. The wisdom, ascetic practices, vows and great compassion. Y đức mà lập danh, nghĩa là cái đức ông là tu cái huệ, tu cái hạnh khổ hạnh, tu nguyện, tu đại bi. And you notice the protocol here. He để ý tới cái thể thức của một người đại Bồ Tát. You have to pay attention to the protocol of this Mahasattva. What does he do? Làm cái gì? Ông có cái hệ ông đứng dậy, trạch vai phải ra này, quỳ xuống này, xong rồi cúi xuống này, chắp tay này, rồi mới bái cho Phật. So he rose from his seat. He didn't sit there, okay, and ask a question. He bared his right shoulder, which is a sign of respect. Knelt his right knee on the ground, leaned forward with his palms joined together, and said to the Buddha. This is the protocol that's still practiced in the Hinayana people, which is lost in Mahayana. Cái này là cái pháp tiểu thừa người ta làm mà đại thừa chúng tôi mất rồi, không còn làm nữa. Cái này bên tiểu thừa vẫn còn làm như thế. Right now in Hinayana, bên chẳng như bên Thái Lan á, mà if you have a person requesting for teaching from a monk, a Thai monk, you're supposed to sit like this. See this? All right? So you sit like that, put the palms together.
That's the protocol. The whole time. When you ask the question. Just ask me. Khi mình thỉnh pháp làm. Or for example, in Thailand, in the Hinayana countries, the women, when they talk to the monks, that's what they do. They don't look at them and say, and smile. They do it like this. This is with respect. This is the protocol. Cái pháp thỉnh bên kia là như vậy. In Mahayana, you can do it like this. Mahayana, we like this. We not as it's okay. Mahayana, bên đại thừa mình làm như vậy được. Bên tiểu thừa người ta khung đúng hơn nhiều, ta làm như vậy. Không dám nhìn thầy. They don't dare look at you. Okay? There is a protocol for doing things in Mahayana, for in Buddhism, because it makes you receptive to the teaching. Bên ngoài á, nó có vẻ rườm rà như vậy, để khi mà quý vị làm theo cái pháp truyền như vậy, làm cái tâm quý vị được mở ra và đón nhận cái lời dạy. It's a big difference. Okay, I went to a Western university. Tôi đi học mấy đại học ở đây. Thì you know, I'm used to seeing grad students going like this and listening to me. Okay, nghe thầy giảng á, là vác chân lên cái bàn ngồi tỉnh bơ nha. Okay, trong đại học Mỹ là như vậy, cái chuyện là thoải mái. Especially when you go to the top-notch schools, those guys. Okay, they extremely casual. Okay, and the professor can't care less. Mấy ông thầy không cần. Okay, so it's like, what have you got for me? Thái độ là có gì không? Cho tôi coi thử. Okay, they don't realize that the protocol is meant to remind us that actually is a gift. It's a gift from. It's a kind gift from above to us. Cái phương pháp này cho mình thấy rằng cái này á, lúc mình thỉnh pháp á, là được ban cái pháp để mình giải quyết vấn đề của mình. Because it's a gift of Dharma to help us solve our problems. The least of which is birth and death. Mà cái vấn đề mình không phải là nhỏ, là vấn đề sanh tử của mình. Và có người dạy mình mới liệu được cái sanh tử. You need to be taught how to end birth and death. Biggest problem we have. Okay? So if you're not even grateful in your mind, if you don't even are aware of the importance of the teaching, then you will not be able to understand it. Nếu tâm quý vị không cung kính, không biết ơn cái sự dạy dỗ, không biết cung kính cái lời dạy, thì quý vị không thể nào hiểu được cái lời dạy. And that's my problem. Cái vấn đề tôi là vậy đó. Giảng mà không hiểu được. It's not like I'm withholding information from you. It's just whatever I tell you, you don't get it. Okay? All right. So, give an example. Cho quý vị thấy cái này. Give an example right now. 396. This year, we have a young man who is a grad student. Năm này có một cái người đầu năm, có một người học trò học đại học tới đây học thiền. So he came here and I taught him how to meditate. Ông này đang học tiến sĩ đó, thạc sĩ tôi không biết ở trường đại học ở quận Cam.
Rồi học một thời gian rồi he was very interested. He learned. I taught him how to recite the Buddha's name, dạy niệm Phật. Help him attain samadhi, dạy cho được nhập thiền định. And his teacher is Japanese. Thầy nó là ông này nó đi theo người thầy ông là ông sư nào người Nhật. Okay. And he has some problems. Ông bị quỷ nhập. So he's groping his entire life. He has manic depression. Bị cái bệnh thần kinh là bệnh mà hiện bây giờ mấy tụi bác sĩ nó chịu không nổi. It's not something that the Western doctors can handle right now. Know how to handle right now. And he's struggling to deal. It's a very difficult thing because you don't know who you talk with. Cái này khó lắm, tại vì mình biết là mình đang nói về ổng hoặc là nói về con quỷ nó nhập ổng. They both there together, so you don't know, who's registering. Vậy nó là khó lắm, tại vì không biết là ai hiểu, người hiểu, con quỷ nó hiểu là cái ổng hiểu. Okay, lúc ông làm là con quỷ nó làm. Is he who's doing it or is the ghost who's doing it? You don't know. Okay, it's a very difficult kind of situation. Okay, and he's struggling. Ông khó khăn. I try to give him hints. Tôi nói xa nó gần thôi. For example, I said, you should look into reciting Buddha's name, you see the results. Now you should look into the medicine master Buddha Dharma. Tôi nói sao nó gần. Tôi nói là thấy niệm Phật nó có kết quả như vậy. Thì bây giờ mình lo đi tu pháp dược sư. Tại pháp dược sư nó có thể giúp đỡ nhiều lắm. So I said, you should listen go to the lecture and look into that because it has a lot of stuff in there that is very useful to you. Thành nói cái pháp dược sư nó có thể giúp đỡ ông rất là lớn. And didn't last long. Sau này he hung around for a few months to learn about the chanting, learn about the 8 samadhi levels. Ông chỉ tới đây ông cố gắng theo để học được 8 cái định thôi. Remember, the 8 samadhis is the top of the world. Nếu quý vị tu được cái pháp mà tới được bát định đó, hiểu được cái bát định đó, là quý vị được cao nhất trong cái đỉnh của cái thế gian này rồi, là tột đỉnh đó, không hơn được nữa. So he saw the value in that, so he hung around long enough to learn about that, and that's as far as he got. Nên ông cố gắng ông theo để ông học được cái pháp được bát định thôi. Tại không có sách nào giảng cái bát định hết, có mình giảng thôi. So I was the only one who explained it to him in a detailed way that he couldn't find anywhere else. So you got that, okay? And then it disappeared. He wasn't interested in cultivation, anything like that. He only wanted to learn about the 8th level samadhi, and then thành chỉ muốn tu nhiều, chỉ muốn biết cái pháp mà bát định thôi. Okay? And then he disappeared, and then a few months ago, vài tháng trước, he sent me an email. Gửi tôi một cái email. Okay, I don't never mind the name. The name doesn't matter. Right? It's just say, I'm sorry I disappeared all of a sudden. Can you read this? Đọc cái này được không? Xin lỗi là bỗng nhiên tôi biến mất. I have been spending more time living at Zen Mountain Center while I work on finishing my master's thesis. Tôi ở cái chỗ trung tâm thiền của bên Nhật Bản để mà đang biên bằng soạn cái bài thạc sĩ. After I finish, I will most likely move to Northern California for a while. Sau khi mà tôi tu xong cái what's thesis in Vietnamese? Luận án. Trong cái luận án, thank you. Luận án của thạc sĩ tôi sẽ dọn trên Bắc Cali một thời gian. I will try to make it by some time before I leave. Tôi sẽ cố gắng gặp thầy trước khi tôi đi. I hope you are well. Hy vọng thầy khỏe. Thank you very much for your teaching. Cảm ơn thầy đã dạy dỗ. I've been continuing with the practice of recitation. Tôi vẫn tiếp tục niệm. Okay? So he said that. So about a few months ago. So he's about to go up north. Sắp xong rồi, học sắp xong rồi. Sắp tính dọn về Bắc Cali rồi.
And this is what he sent me last week. Tuần trước á, gửi tôi cái khác. Hello, Shakya Dũng Hòa. Hello, Thích Bình Hoa. Recently I've been having some trouble with spirits. Dạo này tôi có bị quỷ ám. Though I now better at recognizing them, not letting them take over. Hiện bây giờ tôi có thể có một tí khả năng để không cho tụi nó lấn nữa. Though this ability seems to stem more from insight into the origin of my thought than it does from deep concentration. Bây giờ cái này là cái khả năng này, cái hiếu này là nó có gốc từ cái hiểu của những cái tư tưởng của tôi, thay vì nó từ cái nhập định. I was wondering if I could speak to you. Tôi thắc mắc tôi có thể nói chuyện với thầy được không? I have been reciting Quan Seum Bosal. Tôi tôi niệm cái gì của you know what this is in Korean? Biết cái pháp gì tụi đại hàng tôi không biết nữa. In the fast Siemens for three reasons. Và cái pháp tu này, cái chú này đại hàng có lý do ba lý do. I once did a retreat where we chanted this out loud and I felt comfortable with the more musical intonation. Tu một lần cái này thì thấy có thích hợp. I had one experience where I was chanting Amitabha very quickly out loud to demonstrate to a visiting teacher what my practice was, and this generated a somewhat unsettling shift in consciousness for about a minute. Có một lần có một người thầy tới, họ nói chuyện với tôi, rồi nói tôi là tu cái gì, tôi phải biểu diễn ông là tôi tụng A Di Đà Phật. Thì lúc mà tôi tụng như vậy để biểu diễn cho ông thầy á, thì tôi thấy khó chịu lắm. I now have a Korean girlfriend who has a strong practice and helps to ground me. Bây giờ tôi có một cái người đại hàng đang giúp đỡ tôi nhiều. Also, I feel that recitation might not be good for manic tendencies because in a way it makes the mind move quickly. Bây giờ tôi cảm thấy rằng cái niệm Phật này nó có thể không tốt cho người bị bệnh như tôi, tại vì nó làm cái tâm nó động rất lẹ. Just settling the mind on the breath seems like it might be more relaxing and grounding for mania. Khi mà tôi chú ý vào cái hơi thở thì có thể nó có lợi cho tôi hơn, nó làm tôi bớt căng thẳng và thoải mái hơn. Sometimes in sitting meditation I do breath and body scanning. Thỉnh thoảng khi mà tôi thiền thì tôi rà cái hơi thở với là cái thân thể của tôi. Throughout daily life, I use Quan Seum Bosal. I am currently living up at the Yokoji-den Mountain Center about 2.5 hours from LA. Thì lâu lâu tôi tụng cái chú đại hàng này, và hiện tôi ở cái chỗ tôi ở trước giờ 2 tiếng rưỡi từ LA. I feel stable here, surrounded by some grounded people. Ở đây tôi rất thoải mái, có những người mà làm tôi rất thoải mái. So I'm not sure if I want to venture off the mountain to meet you. Tôi không biết là tôi có dám rời cái núi để tôi gặp thầy không? Could we talk on the phone? If you can email me a good time you could speak, that would be great. Nếu như được nói tôi biết khi nào tôi có thể gọi được. And I can either call you at that time or I can arrange to be by phone when you can call me. Để có thể gọi thầy lúc đó hoặc thầy có thể gọi tôi lúc đó. Thank you very much. Once again, I appreciate the teaching you have given me. Cảm ơn thầy đã dạy tôi. I hope to hear from you soon. He emailed me. He says emergency. He must talk to you right away and ask me for your number. Okay. Did he call you? I don't know. Which number did you give me? Which number? My cell phone or the other? I haven't been turning on my cell phone for a long time. First of all, who do you give it to? Okay, the question, who do you give it to? Him. Him or the ghost?
I don't know where this comes from. Tôi không biết á. Nó còn hỏi bà này cái số điện thoại tôi này, nó nói là cái chuyện là chuyện cấp bách dễ sợ, phải nói chuyện với tôi mới được. Okay. Is this a ghost or him? Yeah, it's right. Huh? How come they're so different? This email versus the prior email. Hai cái nó khác nhau dữ vậy. Huh? Which one is this? Mental problem is not stable. Yeah, it's not stable. To a moment, so Okay. it's possible, but. Okay. Anyway, so thấy chuyện khó khăn vậy thì phức tạp dễ sợ. See. So what do you do? Bây giờ làm gì bây giờ? Huh? What would you do? Quý vị làm gì? I'm asking you for advice. Hỏi cái gì? Ý kiến quý vị nữa. Làm gì bây giờ? Yeah, absolutely. You tell him he wants to see you, he can come down here and talk to you. Why isn't he here? That's just it. Tại sao không tới đây? He said he must talk to you. It's very important that he gets in touch with you right away. This is typical. 2 days ago. This is typical of the world where people, they only take. Thank you for teaching me. Thank you. And by the way, give me some more. Okay? Cảm ơn thầy đã dạy. Cảm ơn thầy. Cái hệ thống người thông thường như vậy. Tới lấy thôi. Thầy cho tôi. Thầy cho tiếp. Thầy cho tôi thêm nữa. Okay? No problem there. Not a problem. Okay? The problem is that he doesn't know how to ask for it. Cái khó là không biết cách hỏi. Problem, he doesn't know how to ask for instructions. There's a protocol for asking for instruction. Otherwise, you make me look, you make it look like I'm begging from you. Không làm đúng pháp, hỏi pháp cho đúng pháp á, là quý vị làm tôi á, làm người ta có cảm tưởng, người ta đang nhìn thấy là tôi đang lạy quý vị, tôi đang cầu cạnh quý vị. Like your student, I threw a test at her right away. I said, don't say, cái bà này có người trò vậy, nói là nghe thầy dạy thiền giỏi ha, tôi muốn gặp ông nói chuyện, okay? Say, so your teacher knows about meditation. I like to ask him a question. So you come and ask him a question, right? Bà tôi nhắc lại, học trò con muốn học thầy. Gấp. I say, yes, you can meet me. And then what? When it's convenient for her. Right? Chỉ gặp lúc nào mà tiện với bà thôi. Only when it's convenient for me, not for her. It's wrong attitude. Like that, I ignore her. It's done. When you seek instructions, you better know that, it's a favor you're receiving. You're not doing me a favor asking me a question. People need to understand that. Okay? You go to a doctor, you don't say, hey doc. Give me. Right? It doesn't work like that. When you're seeking help, that's not how you seek help. So that's the first test of sincerity. Cái thử thách đầu tiên về cái lòng thành tâm mình nó dễ dàng. Mình thành tâm muốn cầu cứu, mình phải biết cách cầu cứu, chứ không phải muốn nói chuyện khơi vậy đó được. Look how it started. Hello, Saka Yonghua. This is a Buddhist guy who has Japanese masters and Korean masters and who hangs around monks and lives in a temple or in a place of cultivation. Hello, Saka Yonghua. Is this how you address his master? I don't think so. Does he call his master, hello, Kunto? This reminds me of the email from Randy from English. Yeah. Hi Dung. Nó hỏi tôi gọi là hello Saka Yonghua, hello Thích Vịnh Hóa. Nó không gọi thầy nó như vậy không? Người là người Phật tử. The guy has received precept. The guy is a Buddhist for 10 years now. Nó là người Phật tử hơn 10 năm rồi. Okay? He makes his master look so bad, let me tell you. Nó làm thầy nó mất mặt. Đây quý vị hỏi tôi, thầy này tôi cũng coi thường mấy ông thầy nữa.
I look at his teacher and said, you don't know how to teach your pupils. This may be the ghostwriting. Huh? It may be the ghost, but I don't think so. Okay. So, anyway, so it's about protocol. Cái đó cái phương pháp để hoài pháp, rồi tôi nói, I will bring this up just to illustrate you that thing. You know, things like this that you need to know, learn about these skills. Otherwise, you don't get it. If you come to me with an attitude like that, you come to your doctor with this kind of attitude. The doctor says, well, maybe you should go to a Korean doctor or a Japanese doctor, or don't waste my time. Tới bác sĩ có thể nói thôi chắc đi gặp bác sĩ Đà Hàn đi, bác sĩ Nhật đi, chứ còn tới phí giờ tôi làm cái gì? No. Why is it? I'm so desperate. I need to help him to prove my manhood or what? My worth? Poor guy. Tội là cái thiếu cái sáng suốt, thiếu cái. It's especially for a guy who took refuge with Triple Jewel, một người đã Phật tử rồi mà vẫn chưa hiểu mấy cái pháp căn bản như Phật tử nữa, thì tội dễ sợ. That's why he's struggling. Bởi vì không biết làm gì. He has no clue. Nó ở trong chùa cả mấy tháng trời, cả năm trời này, sao nó không biết được? Nó gặp thầy nó có nói hello chơi à? Chắp tay nó có cái thái độ nó trật đi, thành nó tới mình với thái độ như vậy, tụi phí thì giờ mình nó đâu cầu cứu đâu, nó thằng điên. You see, he lived in a temple. In the Zen center right there, whatever it is, there's some monk there. And I know even the Japanese are not as strict as we are, but you don't talk to a Japanese monk like, the way, hello, shaka yunghua. And you don't talk to them like that. Okay? With that kind of attitude. Okay? He's not going to get very far. He's not serious about this. He's confused. So you have to pay attention to these little things. Okay? People are whimsical. Nó nổi hứng, nó nói nó thích, nó thấy vui, nó thích làm theo thời gian rồi. It's just like your students. Yeah, sure. You keep talking about him as if he knows a lot about it. So see what he has to offer. That kind of attitude. Then she's wasting your time, she's wasting my time. Right? It's very difficult to have a human body, to meet with Triple Jewel, and meet with Dharma can help speed up your cultivation. Very difficult. Không có dễ đâu. Được cái thân người để mà tu, được gặp Tam Bảo để mà gặp được Pháp Tam Bảo để mà tu, gặp cái Đại Pháp để mà tu, để giúp mình tu cho lẹ nữa. Đâu phải là chuyện dễ. You don't have the kind of understanding, forget it. You should stay where you are. You stay where he is. I never call him, I never email him. Không bao giờ gọi, tôi không trả lời, tôi không thèm nói. I ignore him completely. Because he's approaching me wrong, he's the wrong approach. He's wasting my time. Look, I know he may need it, he may be in dire straits, okay? But this is not how you ask for help. Mặc dù nó đang kẹt, nó cấp bức bách, nó bị bức bách, nó nguy hiểm, nó cần giúp đỡ. Điều cái này giúp đỡ không được. You cannot receive help when you're like this. Nói như vậy ai mà giúp nó được? You tell him something, he goes back and say, Quan Se Um Bosat, Quan Se Um Bosat, Quan Se Um Bosat.
I don't even know what it means. Is it manchi? Yeah, the It equivalent may be of manchi fashionable pucha. in Korean, maybe. Yeah. Maybe, yeah. Or maybe it's really good. Okay, so you need to be more appreciative of what you're getting. Phải biết những cái pháp của quý vị được tuyên truyền đó là quý vị you should be more appreciative, and in particular, I don't mind reminding you is that you are paying through your nose. Quý vị phải biết cảm ơn đã được truyền cái pháp. Tôi có thể nói thẳng quý vị luôn. Nghe được cái pháp này, quý vị tổn phước không thể tưởng được. You are paying through your nose of blessings to listen to this Dharma. It's very expensive. Tổn phước không thể tưởng được. Okay? Very, very, very expensive. Believe it or not. And that's why cultivation. Thành cái tu nó khéo léo đó. Một phần đó. One hand, in cultivation you need prior blessings to be able to use them right now. Thành cái tu là mình cần cái phước trước á, phước đức mình đã tích tụ trước rồi để mình mới nghe được cái pháp. You get it? Okay? It's from your prior blessing. Cái trước không có phước, đừng tưởng nghe được cái pháp đâu. Không có dễ đâu. Nghe một cái phước nó mất hết. It's like paying ticket to attend the opera. You know, you need to have the blessing to afford the ticket. As soon as you see the opera, that's gone. No two ways about it. Okay? And this is why these people, they can't get any nearer because they don't have it. They don't have what it takes to get nearer. Thành nên người ta gần mình không được vì vậy. Chịu. There's nothing you can do about it. They stop themselves. Okay? Yes. In certain cases, in point, I had several friends that I told them to come here. I said, well, I'll come with you one day. Right? It's been going on for like 2 or 3 months. Every now and then, never, always. No. Always a reason I can't. Yeah, it's always obstruction. That's precisely the point. Cái mà ông nói, có nhiều người bạn mà cứ nói là nên tới nghe giảng pháp, ông nghe ông giảng pháp, nó cũng muốn đi nghe chứ, xong rồi nói mấy tháng rồi mà không có người nào đi tới, tại mỗi lần muốn tới là có chuyện nó xảy ra không đi được. That's what happens when you don't have blessings. You have all kinds of obstructions for you to come near, or for you to get the key to your answers, to unlock the door to all your solutions. Mình không có phước thành là mình không nghe được, thành ra mỗi lần mình tới gần một cái là bị cản trở, nó chặn đủ thứ chuyện. Okay? It's not like me, I'm trying to stop you. You are stopping yourself. Không phải người thầy chặn mình nha, mình tự chặn đấy, bị chặn. Okay. So she asked if a person is not respectful enough, không cần giúp hay là không thể giúp, hỏi cho kỹ. So he said we can help some people who are not respectful enough. Not necessarily, không phải như vậy. Tại vì nhiều khi người ta chẳng như Quan Bồ Tát đâu cần cung kính đâu.
I'd say it's not true. It's not always the case because, for example, one Yin Pusa, you don't need to be respectful for her to come to your rescue. Yes. Vẫn cứu như thôi. Nhưng đều đâu có dạy đâu. She only rescues you. She doesn't teach you. It's a different thing. Slightly different. Giúp mình vẫn giúp như thưa. Đi dạy cũng được. Giúp mình một lần thôi. So there's a difference between rescuing is a one-time deal, but teaching is an ongoing. Cái dạy là phải dạy, tiếp tục dạy. Cái phước nào nó nhiều hơn. Phước nhiều không cái tuổi mới được dạy, nó phải là dễ. Okay. So you say that, when we come to a Dharma and listen, we are paying the blessing. But once we pay the blessing, it's also, it doesn't mean that we're going to get it. Mean what? Get what? Get the teaching? Yeah, no, not necessarily. So to get you go to the opera doesn't mean you will enjoy it. So it's two different things. Right. So to really get the teaching, you need all the blessing, or you need also. Yes, you need even more blessings to get more of it, out of it. Hỏi là mình tốn phước mình mới tới được nghe cái pháp. Có nghĩa là mình có thể đặt cái pháp không? Nó đâu có đâu. Giống mình quay mình quay cải lương vậy. Mình mua cái vé cải lương đâu có nghĩa là mình ngồi mình thích cái cải lương đó đâu. Mình chỉ được vào thôi nhé. Ok? Làm sao mình thích cái cải lương bây giờ? Tại mình có thêm phước thì mình mới thích cải lương được. Nothing is free in life, folks. Không có gì miễn phí trong cái cuộc đời này. Cái gì nghĩ với kỹ với coi. It's all from prior blessings. Mình cần cái phước mình hết. Mình mới hưởng được mấy cái đó. Right? It's the same. I have my blessing for me to be able to sit here and have a PC. Giống như tôi muốn giảng cái vị pháp này hôm nay á. Okay. You know, like 3 years ago, 3 năm trước, quý vị biết không? They have to give me money to buy this PC. I have no money. 3 năm trước không có một xu nữa. Họ phải quyên tiền, họ mua cái máy cho tôi. Cái máy là họ cúng này, chứ đâu phải của tôi đâu. It's not mine. It's given to me because I have no money. Where does it come from? Hả? Từ đâu vậy? Well, my blessings are true. Phải có phước trước tôi mới nhận được, chứ đâu phải bỗng nhiên chuyện khơi mà nó tới đâu. Everything I receive today is from my prior blessing. Cái ngày hôm nay tôi có được cái gì cúng gì là tôi cái phước tôi tích trữ từ trước mới có, chứ đâu phải chuyện khơi được. Right? It's for everyone. Ai cũng vậy hết. Okay? $397. Such a being sees darkness gathering all around him as a sign of death appear. While lying in bed, surrounded by his weeping parents, relatives, and friends, he sees messengers of Yama leading his spirit before that Dharma king. Every sentient being has spirits that stay with him throughout his life that record his every deed, both good and evil, to present to Yama, the Dharma king. At that time, King Yama interrogates his person in order to tally his karma and mete out judgment according to his good and evil deeds. Mắt thấy đen tối, tướng chết hiện ra, cha mẹ bà con bè bạn quen biết vây quanh khóc lóc. Thân người bệnh vẫn còn nằm đó mà đã thấy sứ giả đến dẫn thần thức đem lại trước mắt vua Diêm Ma Pháp Vương. Rồi liền khi ấy vì thần cu sanh đem sổ ghi tội phước của người đó dâng lên vua Diêm Ma.
Lúc ấy vua phán hỏi rồi kê tính những tội phước của người kia đã làm mà xử đoán. Okay, death, that friend of ours, cái bị chết chóc. Okay, remember death is defined in Buddhism as three things. Bên Phật giáo mình á, chết là khi nào mình lạnh, người nó lạnh, hoặc ngừng thở và cái thức nó rời đi, là giải thức nó bỏ đi. So death is defined as warmth dissipating and the breathing stopping and the consciousness leaving. Okay. There are 10 things that happen around death time. Khi mình chết có nhiều cảnh giới nó xảy ra, and you be forewarned so that when it happens you will not be horribly surprised. Nói trước để quý vị khi mà gặp cái cảnh giới này đừng có sợ quá. Chaos, loạn. All the sense organs, những cái lục căn mình nó loạn, nó nổi khùng như thế. And you grasp at states, mà chấp trước vào những cái cảnh giới, gặp gì chấp trước đấy. And that's when you're meeting with King Yama. Đó mình gặp với Kinh Diêm Vương, với Diêm Vương. You arrogant towards a good physician, mình gặp người lương y thì mình ngạo. You angry towards your relatives and friends, giận, sân hận đối với thân thuộc với người bạn. Aware of death's approach, biết là sắp chết. At that point in time you're very very sensitive. Lúc đó rất là nhạy, biết sắp chết tới nơi rồi. Happen to anyone? Anyone knows of that kind of state? People going through that state? You aware, you know, you know it's coming. Okay. My grandma knew she was dying. Okay. Như bà nội tôi, bà biết bà chết. Uống sâm nhiều quá. She took too much ginseng. You know, the Asian ladies, there's this myth where they say give the ginseng and it's very good for your health. Người Á Đông mình chuyên môn uống sâm. Không biết rằng uống sâm nhiều quá mạch máu nó chạy lẹ quá. So what happens is you have too much ginseng in your system, your blood circulates too fast. So my grandma was dying because her vein was bursting. Bà nội tôi chết là tại vì máu nó chạy mạnh quá thành mạch máu nó bể đó. And she was dying. Chết. And she knew was dying. The doctor gave up on her, hope on her. Bác sĩ bỏ cuộc, nói là chết tới nơi rồi. And he said, hurry up. She only have, you know, few hours left. Còn một vài tiếng là chết. Vô phương cứu chữa. She would not die. Không chết. You know why? She waited for my family, which was back then in San Jose. Hồi đó là bà ở San Jose. Bà gọi gia đình, báo điện thoại tôi biết tôi Minnesota. I was in Minnesota then. So my family called me in Minnesota. This is a long time ago. Hồi cách lâu, hồi đó tôi mới còn nhỏ lắm. And she informed me of my grandmother is dying. So I immediately flew on the next flight to San Jose. Tôi nghe tin một cái, tôi bay máy bay ra ngoài phi trường buôn máy bay đi San Jose ngay lập tức. Okay. She saw me. So my mother and my father came back to the hospital bed, a deathbed in hospital and said, he's coming. Okay. Ông bà thân tôi mới tới bên cạnh bên giường bà, giường chết bà trong bệnh viện, nói là này mẹ ơi, thằng nó bay qua. So she said okay good. So she said tốt. She waited for me to get there. Đợi tôi tới đó. Okay. Gặp bà, I saw her, held her arm. Okay. Stroke her hand right here, her left hand. Rồi tôi cầm tay bà, tôi vuốt vai bà trên tay trái này. Okay, then she died. Rồi bà mới chết.
This is very, very common for a lot of people. Not only do they know how, when they die, they can extend it when they need to. Không chỉ như là biết chết không, còn có thể gượng để mà sống thêm. Okay. So anyway, you're very aware of that final breath of yours. Lúc đó mình biết mình lúc nào mình sẽ đi. Rõ ràng. And your left eye is white, mắt trái trắng. Your complexion changes, biến sắc, đổi sắc. Your tongue is black, cái lưỡi nó đen. The nose, the bridge is fragrant, cái mũi, cái phía trên này nó thơm. The ear sharp as when you were younger, tai nó thính giống như lúc còn trẻ vậy. The ears and lips droop, miệng xuống, like a dog. Okay. So all those are various signs of death. The Buddhism has three kinds of Dharma kings. Có ba cái loại pháp vương: the wheel turning, King Yama and Buddha. Pháp luân vương, về Diêm vương, với là Phật. The wheel turning king preached and practiced the 10 good deeds and rules with proper dharma. Cái chuyển luân vương á, là dạy cái thập thiện và cai trị với chính pháp. King Yama, Diêm vương, his iron face, in charge of the hells, mặt sắt, làm chủ cho mấy cái địa ngục, and he's in charge. He determines your lifespan. Ông Kinh Diêm Vương á, là người quyết định cho mình sống bao lâu. Good guy to know. Cái người này quan trọng, tại vì thân thuộc ông này thì mình sống lâu hơn được một tí. I tell you an anecdote. What happened when my master died. Lúc mà thầy tôi chết, ngày mà thầy Bằng Giác thầy chết, thì at Vietnam Temple, ở chùa Việt Nam, thì I was in Long Beach and I've been away from him. I never cultivated the next him. Trước giờ tôi tách ra với thầy Bằng Giác, tôi cũng có ít nhờ vả thầy Bằng Giác lắm. So when he died at the temple, and then hồi đó khi mà thầy chết đi thì thầy buông tay, thầy chết thì tôi cũng để cho thầy bỏ thầy đi. Thì that's a long story, I don't want to go into that. But anyway, after he passed away, sau khi thầy chết rồi thì I didn't know what to do. Khi mà thầy chết rồi tôi không biết làm gì. Nói thiệt cái gì vậy? I have a problem. My problem is that hồi đó tôi kẹt lắm. Tại vì mình mà thân thiện quá cái chùa Việt Nam á, thì họ nghĩ mình tới giành chùa. If I'm too enthusiastic and go back to Vietnam Temple, then it may come across that I'm trying to get the temple. Okay, I'm trying to steal the temple and fight for the temple. They have temples, they have rental properties near the temple. Chùa Việt Nam á, là có cái chùa đó, xong rồi có mấy cái chỗ, mấy cái căn nhà bên cạnh họ cho mướn, thật nhiều tiền. Okay, they're comfortable. Okay, I didn't want to come across that. I don't know. I'm fighting for. I'm competing for all those things. Tôi không muốn là tới đó để có cái cảm. Người ta tưởng là trước giờ không có nhờ vả, không có tu cái thầy. Bây giờ lúc mà thầy đi rồi mới tới giành của thôi. Okay. And because I saw a lot of jostling for power and positioning. Hồi đó tôi tới thăm vài lần trước đó, thì tôi thấy họ giành giật nhau, tôi thấy tôi chán. Tôi nói cái gì đâu phải giành giật. I said, what's the big deal about these things? It's not worth fighting for. Anyway, so I have the problem. I didn't want to go back there and appear too enthusiastic. And the same token, he's my master. I don't show up. It shows lack of respect. In Vietnamese,
In Vietnamese, you know, they have a saying, even if you are a bad person, but when you die, at least I will pay you a visit at your coffin to show that you at least you're a decent guy. Bên Việt Nam, người Việt Nam hồi đó tôi kẹt là tại vì tôi sợ mang tiếng là tôi giành giật một bên giành thì cuộc cải, một bên là mình bất hiếu, vô ơn với thầy mình. Nhất là người Việt Nam có cái phong tục là có người có xấu đi nữa nhưng mà khi mình chết cũng phải tới viếng cái quan tài nhé. Đúng không? Tệ gì tệ chứ phải quý quan tài người ta chứ. So I had that problem. I didn't know what to do. Mình không biết phải làm sao bây giờ. Okay, so I hung around cái đắn đo, mình không biết làm gì, cứ for a few days I didn't know what to do. Okay, and one day một bữa kia cái lúc mình buổi sáng lúc khoảng 6 giờ sáng 7 giờ sáng. So one night I was sleeping around 6 or 7 o'clock in the morning. Someone woke me up. Tôi nghe a couple of people talking. Tôi nghe hai người nói chuyện. Nói chuyện sao? One person says the other is that, oh, I don't know, I'm not sure what we can do, but we have to wait because until he decides what to do, he might be pissed off if we're doing something that's not appropriate. Thằng có một người nói, ôi không biết phải đợi bao lâu nữa, tại vì lại mình làm gì mà không vừa ý ổng là ông nổi giận. He used the word pissed off, by the way. Dùng cái chữ hơi tục một tí, bên người pissed off là giận mà giận một cách hơi, cái danh từ nó hơi thô một tí. Okay. To describe it. So I heard that. I woke up immediately. I went and saw my master. Cái tôi nghe một cái tôi tỉnh ngay lập tức, tôi mặc áo quần tôi tới tôi viếng quan tài ông Bằng Giác ngay lập tức. So I tới viếng quan tài thầy Bằng Giác để từ giả thầy Bằng Giác để thầy đi. So I said this is it. I can't procrastinate much longer. So I came and said goodbye to him. That's how he went for rebirth. Hồi đó thầy mới sanh lên quả trời. That's how he went up to the heavens. So this King Yama guy here is in charge of lifespan and he determines where you're gonna go. Thành cái Kim Vương á, là những người quyết định mình sống được bao lâu và quyết định cho mình sanh vào cái cõi nào khi mình chết. Người đó là người quyết định. Phải qua người đó. Whatever you do, he needs to stamp it on for it to happen. Thành ông này ông thế lực dễ sợ lắm. Okay. Number 3, the Buddha. Người thứ ba là Phật. The Buddha is if one person you can trust in the world must be the Buddha. Người duy nhất mình có thể tin tưởng là Phật. You can take refuge. Okay, mình có thể quy với Phật. And in essence, he's no different from us. He's only a realized Buddha. We are not unrealized Buddha. Phật đối với mình không khác gì đâu. Phật á, là người đã thành tựu rồi, tu đã thành tựu rồi, còn mình là Phật sẽ thành tựu. The Sutra says here, be careful. Kinh nói rõ ràng lắm, phải cẩn thận. There are sentient spirits who record every single deed of ours. Có những cái thần mà chuyên môn đi sát mình để mà ghi hết tất cả những việc mình làm. Every single karma we create here is recorded. Bất cứ chuyện cái nghiệp nào mình làm đó, okay, đều được ghi sổ hết. Including your mind karma. Ngay cả cái ý nghiệp nó cũng bị ghi sổ. Don't think that you do something that no one knows about, you say. Đừng có nghĩ là mình làm bậy, muốn ai biết không sao đâu nha. Có người ghi xuống hết.
Okay, and not only them, but they also they're beings who are that we can't see, the invisible beings we can't see. Có những cái chúng sanh vô hình mình không thấy được. For example, heavenly spirits, có những cái thần thánh. Earth spirits, những cái địa thần, or the witness, hoặc có người nhân chứng. And number 4, okay, is yourself. Cái thứ tư là mình biết. Why is it dangerous? Tại sao vậy? When you know, khi mình biết á, tức là mình cái a la gia thức mình á, nó ghi lại. Your eighth consciousness records that, and others can go into your eighth consciousness and read it, and retrieve it. Một khi mà nó vào a la gia thức rồi á, thì người khác có thể vào a la gia thức mình, lấy nó ra đọc mình được. Thành người ta cũng biết nữa. Nothing you can do about it. You can't avoid it. Oops, sorry. Is that the question? Yeah. So can we use the seven consciousness to block your writing? You can't. I explained to you earlier, it's a parallel processing. It does not depend on the seven consciousness. His consciousness cannot intercept it. Tôi giảng trước rồi. Ông hỏi là cái dùng cái thức thứ bảy để mà chặn cái đó lại được không được. Tại vì tôi giảng trước là cái 7 cái 8, cái thứ 7 nó chặn cái 8 không được. That ensures the integrity of the recorders, of the recording. Vì nó chặn được lại cái gì mà trong a la gia thức mình là sự thật. It's all true. It's the most accurate record of all our deeds. A la gia thức mình là là có hết tất cả cái hồ sơ của mình, không có gì mà nó thiếu hết. Rất là chính xác. Cannot run không được. Chạy không được. Không cách nào mà bịp người ta được hết. Okay. We're on 404. 404. At that time, if the sick person's relatives and friends on his behalf can take refuge with the world-honored one, medicine master of Adurya life, Tathagata, and request members of the Sangha to recite this sutra, to light several layers of lamps, and to hang up the 5-colored banners of prolonging life, then it is possible for his spirit to return. As if in a dream, the person will see everything very clearly himself. Trong đó có những bà con quen biết vì người bệnh ấy quy với Đức Dược Sư Lưu Ly Quang Như Lai và thỉnh chúng tăng đọc tụng kinh này, đốt đèn 7 tưng, treo thần phan, tục mạng 5 sắc, thì thức người ấy có thể trở lại như trong giấc mơ, thấy rất rõ ràng. Okay, this is the Buddhist wisdom. Cái này là cái pháp, cái hiểu biết về Phật dạy cho, Phật truyền lại cho chúng mình biết về cái chuyện chết, about death. There's something called intermediate skandha body. Trước khi mình chết á, thì trước khi mình đổi cái lốt mới từng có là trung ấm thân. And that's what the Sutra refers to as he sees his spirit being brought in front of King Yama. Chẳng hạn như hồi nãy bởi vì cái trung ấm thân đó, cái thần thức này là cái thức mà mình thấy được mình gặp kinh Diêm Vương đó. Okay, là cái thức của mình đó. The sixth consciousness, by the way. Cái đó là cái lục, cái thức để sau, thứ sáu. And so when we change bodies, typically khi mình chết á, thì mình vào cái trạng thái gọi là trung ấm thân. Trước khi mình đổi cái lốt mới, before you receive the new body, it's called intermediate skandha body. And this is the Buddha really documents that. Okay. Phật mới giảng cái này để cho mình to refute the permanence, theory of permanence or annihilation. Nihilism. Misspelled it. Is it? Annihilation? No, nihilism. Nihilism? The AM should be removed. Okay.
You say so. He's my English expert. I need to trust my expert. Annihilism. Okay. Can you do a dictionary check? Can you get on the dictionary.com and check it? I got any other question. What? What do you want? He's asking, when someone asks your ace consciousness, is it considered stealing? Ask what? When someone asks your ace consciousness, is it considered stealing? I don't understand. Ask consciousness. Access, like you access the person. Oh, accesses. Yeah, accesses. Yeah, not acts. No. Người ta hỏi là why can't he use it as a speaker? Can he try that speaker feature? It's messy. It's messy. No, don't try it. Okay, don't try it, young man. Người ta hỏi là nếu như người khác mà ta vào ta moi vào cái a la giải thức mình có đâu phải là ăn cắp không? No. If you can, by all means, nếu mà có sức làm được cứ làm đi, không sao hết. It's just like the internet, giống như là cái internet vậy đó. Ai lên được cứ lên thôi. Okay? Yes. Master, going back to the previous slide, when it gets recorded, are there two people that sits on our shoulders that records it? What? The recorders? Oh, Yeah. the head and the thing you're talking about. Two people on our shoulders? You mean like the... One on each side? You know, Spirits, the recording spirits. recording field? No, it's just those spirits. You don't need two people. Maybe one, maybe two, maybe three. It doesn't matter. Depends on how social they are. Hỏi có bao nhiêu người để mà ghi chép mấy cái sổ của mình. 1 người, 2 người, 3 người, 4 người, 5 người, tùy nó thích party là không party đó. If it's fun, then we have more people watching us. It's, oh, this guy's incredible. This is normal writing. Nếu mà cái ông mình làm bậy quá thì nó rủ nhiều người tới coi nó vui. Nó ghi cái này là giống như tiểu thuyết vậy. Okay. You have any question, Joseph? You raise your hand. Do you have a question, young man? I don't know where he learned that from. Okay, I didn't teach him that. Cái đó tôi không dạy đó nha. Bây giờ học ai? Okay, so the Buddha's compassion, he refutes permanence and nihilism and emptiness existence. Dạy cái này là cái trung ấn thân này để cho biết rằng á, những cái người tin về cái thường hoặc là tin về cái đoạn là trật. Okay, về hoặc là tin vào cái không hoặc là tin vào cái hữu cũng là trật luôn đó. If you believe in emptiness like the Hinayana people, then it's also wrong. Okay, because there's something called intermediate skandha body. Or you believe in existence, it's also wrong too because it's only temporary. Thành cái đoạn hữu là trật, mà cái không với là cái có cũng là trật. Thường với đoạn là trật, mà cái không với là cái hữu cũng là trật. Vậy thật cái gọi là cái trung ấm thân như vậy. Okay. And therefore the relatives can assist, provide assistance. Người bạn bè thân thuộc có thể giúp đỡ được by creating merit and virtues, bằng cách tạo công đức, thay người chết tạo công đức. On behalf of the deceased, either by taking refuge, by reciting sutras, by burning lamps or hanging banners, bằng cách bằng cách tụng cái kinh, hoặc là đốt đèn, hoặc là treo phàm. Now, if you create merit virtues on behalf of deceased, nếu như cái việc mà giúp người chết ấy, mà tạo công đức ấy, thì he or she may return after 1, 3, 5 or 7 weeks. Là có thể sau 1 tuần, 3 tuần, hoặc 5 tuần, hoặc 7 tuần thì có thể trở lại.
và thầy sống lại. That's why we heard of people who return to life after death, right? Especially in this country. Ở cái xứ này có nhiều người kể, người là chết xong trở lại, sống lại. Very, very common. Okay. So therefore it's important to wait and not to bury prematurely. Thành nhớ khi người ta chết á, khoan chôn nè, đợi bên Phật phát mình đợi 7 tuần. So in Buddhism we wait for 7 weeks before we bury. Yes. And you don't want to put in the formaldehyde for 7 weeks, okay? Đừng có tiêm thuốc để mà gọi là ẩm thân nha. Tại vì khi trở lại cái thân nó hư rồi, trở lại không được. 7 weeks. You know, there's a law here. You can't keep the body out of preservative for a long time. You cannot. You need to refrigerate it. You even have to do that, like when you get for sure, you have to have a special permit to do that. You just cannot do that. Yeah. So hopefully you return a week or 3. If not, tough luck. I think you can't even preserve for more than a week. It has to be embalmed. Yeah, I know it's a law for that, but that's why you know it means you can't return. Then you have to move on. That's all it means. Đời xưa là bên Tàu, bên Á Đông mình người ta để cái thân đó thôi. Xứ này nó đâu cho để đâu. Tuần phải chôn. Okay. Thằng cái xứ này đâu trở lại. Therefore, if they want to return, they have to come back very quickly. Otherwise, forget it. Ráng chịu. Xứ này mà không trở lại gấp phải ráng chịu thôi. Yeah. I got a question online asking, is the skanda body just the form alone? The skanda body is a form alone. No, it isn't. It's just a consciousness state. Okay, that dies every 7 weeks. That dies every week. I'm sorry, 7 days. Cái trung ấm thân là gì? Trung ấm thân là một cái thức thôi. Nó chết cứ 7 ngày nó chết một lần, 7 ngày nó chết một lần, up to 7 times. That's why this intermediate skanda body is very short-lived. Nó sống cái trung ấm thân này chỉ sống được có 7 ngày thôi là phải chết. Cứ 7 ngày là chết một lần, 7 ngày chết một lần. Nó sống lại. Okay. Who is that question from? Linda? Oh yeah. You have a typo on prematurely. Prematurely, thank you. And someone check for me and there's no typo. Người nói check giùm tôi mà không thấy. Okay. Any other questions? Okay. Yeah. Bà thầy nói cái A là giả thuyết của mình đó, cái này ngọc kia ở trong cái kinh Địa Tạng nó nói cái đoạn nó đúng không? Thế là trước khi mình muốn chết đó, hoặc là mình bệnh đó, mình có một cuồng phim đó, nó hiện ra trước mặt cho mình coi hoặc là cuồng phim này đó, hoặc là coi 3 năm, hoặc là coi 7 năm, hoặc là coi 10 năm. Mà nói như vậy mà có phải như vậy không? Kinh Địa Tạng đâu có nói như vậy. Kinh Địa Tạng đâu có nói như vậy. Không có. She says, Earth Sutra says before you die, you can see a movie. It could be 3 years, could be 7 years. I said no, the Sutra doesn't say so. Đâu có chỗ nào trong kinh nói như vậy. Anyone knows of a spot in a Earth Sutra where it says that you can see a movie for 3 years or 7 years? You can see a movie? Actually, what she's referring to is the fact that when you die, you have a flashback. It's very common. Thì cái mà Quảng Ngân hỏi đó là cái chuyện nó thông thường đó. Trước khi mình chết, thường thường mình có, mình bỗng nhiên mình nhớ lại cái quá khứ. Rất là lẹ. It's very fast. Doesn't last 3 years. Cái quá khứ đó, cái lúc mình thấy đó, thấy lẹ không thể tưởng được. Chớp nhỏ thấy hết tất cả. Đâu cần 3 năm đâu. Doesn't last 3 years, 7 years. It could be a flash. That's why it's called flash memory, because it flashes back all the whole thing. Just got it. Okay? Yeah.
Tại vì con có biết một người đó đã chết rồi sống lại đó mà không có sống mà nằm 3 năm sau mới chết. Là tới 3 năm sau thì ổng mới biết, ổng trước khi ổng chết đó, là ổng nói là bây giờ ổng đi chỗ mà gần Phật. Mà ngày xưa thì ổng không biết tu. Đó, thì không biết mà có biết cái người thân này như vậy đó. She says she knows of a relative who died and then came back and stayed in a coma for 3 years before he then decided to go. And then says now, before my coma, I didn't know about the Buddha. Now I'm going for rebirth. Chuyện nói thường thì ra it actually happens a lot in the Asian culture, bên cái Phật pháp mình, chuyện nó xảy ra thông thường. Because what happened is that when you have a reason to continue, tại vì thiệt ra bên Phật pháp nó thông thường là tại vì nếu như quý vị có lý do để tiếp tục sống thì Diêm Vương sẽ cho quý vị sống. King Yama will allow you, will extend your life if you have a reason for it. So for example, usually when you go to King Yama, it's just a hint. Don't quote me. Cái này là tôi khuyên tôi đừng có nhắc tên tôi nha, tại ông you get me in trouble. Nó sẽ làm khó khăn tôi. Sau này khi tôi gặp ông làm khó tôi nữa. So when it's my turn to see him, he might give me a lot of hassle for this. Okay. So what happened is that you go to King Yama, in front of King Yama, and say, I'm sorry, I made a lot of mistakes in my life, but I like to have a chance to come back and cultivate and do good and maybe propagate Mahayana or something. Give me a chance to make up for it, and I come back and see you again. He may allow you to do that. Cái chuyện mà khi mà gặp Diêm Vương xong nói là tôi biết cuộc đời con là tạo nhiều cái nghiệp dễ sợ như đều con hối hận, giờ yêu cầu Diêm Vương cho con cơ hội để trở về là sống lại, để tiếp tục sống, để tu gì, chẳng hạn như tu hành về niệm Phật, hoặc là đi hoằng pháp, hoặc là giúp Phật pháp làm chuyện tốt, rồi con sẽ trở lại gặp Diêm Vương sau, đội lốt sau, ông sẽ cho pháp. Nói đàng hoàng cho. When you give him a reason, usually those good reasons like cultivation. Khi mình nói ông xin phép sống thêm để mình lý do chính đáng nhất là để tu thì thường sẽ được. You will be extended. But if you just say it and then don't do it. If you don't mean it, he knows it too. He slaps you in the face and say, "Hey, get out of here. I send you to the animal realm right now. Turn you into a succulent pig. And that should be roasted with a little bit of honey." Okay. Yeah. Con có nghe anh nói như gì là nó ra mình người tu đó, sau này giống chết đó, khỏi đi ông Diêm Vương. Đâu cần gặp đâu. They said you don't need to go see King Yama, that's true. Đâu cần gặp. Người thường này gặp, còn mấy người mà tu đạo không cần. It's true that you don't need to go see King Yama. King Yama is for us mortals. If you are an advanced cultivator, you don't need to go see King Yama. You go directly to the heavens. You go directly to the Western Bliss Realm. Để tu đàng hoàng. Không cần gặp Diêm Vương là tại vì mình chưa đủ phước. See, the King Yama is like a second chance for us. Diêm Vương thiệt ra cái pháp Diêm Vương này là thiệt ra là pháp rất là từ bi. It's very very compassionate Dharma because this is a second chance for us. Tại vì cái cơ hội cuối cùng của mình để mình được cứu. You see, even though we can have a very horrible and very evil life,
Okay? Mặc dầu cuộc đời mình rất là ác, đại ác đi nữa, but when you die, you still have a second chance. Đến khi mình chết, mình còn được một cơ hội cuối cùng, là cái trung ấm thân đó. The intermediate skanda body. That's what the second chance is. Okay. Do you see how compassionate the Buddha is? Có Phật mới nói rõ mình cái cảnh giới này thôi, không ai nói được, không ai biết nữa. Bởi vì Phật mới có cái pháp để cứu mình thôi, để giúp đỡ mình khi mình cần thôi. See, Mahayana is very compassionate. It have all kinds of dharmas to help us. It varies in all stages in our existence. Cái đại thừa, cái pháp đại thừa nó hay vậy sợ, tại vì cái pháp đó nó có đủ cái loại pháp để giúp đỡ mình, cứu mình trong tất cả cái cuộc đời của mình, tất cả giai đoạn cuộc đời mình đều có pháp để cứu mình được hết. Okay? There's so many dharmas to help us. It's just we just don't know which one. You don't know how to ask for help. Có nhiều pháp giúp đỡ mình lắm, tại mình không biết cầu cứu thôi. You know, like Roberta's husband, chẳng như ông chồng của bà đệ tử tôi đó, bị ung thư. He has cancer and it's too advanced now. It's too late for treatment. Ông nói bây giờ phải đợi chết thôi, tại vì ung thư nó nặng quá, chữa không kịp nữa. You know, he could go see that group back there. Có thể gặp cái nhóm mà ông A La Hán mà ở chùa này. Okay, he can help. Okay. That Arhat, he can provide assistance. Okay. Okay. He doesn't have enough power to assist. For example, my brother, who's much heavy duty. Người em tôi bị bệnh người em tôi nó nặng quá, lão hám chịu chọi không nổi, thành người em tôi nằm lơ, nó thèm tới lão. So that's why my brother, when he came here a few years ago, last year to do that thing, it's for fun. It's just for his thing. But he wouldn't even go near these people because it's beyond the art's capabilities. Okay. So there are all kinds of help available, but you have to know how to ask for it. Ta phải biết cầu cứu. Nếu không biết cầu cứu ráng chịu, just like the guy I showed you email earlier. Cầu cứu kiểu như vậy, that's how he asked for help. Forget it. No, you know, he's not making a good case for himself. Cầu cứu mà không biết cầu cứu thì ráng mà chịu thôi. Okay. Any other questions? Đủ pháp ấy. You know, and you know, so I told Roberta, I said, you know, yeah, if he wants to die, nếu mà chồng nói đệ tử nói chồng muốn chết thì để cho ông chết. That's his choice. But when he's ready to broaden his mind and try something else, yeah, miracles do happen. Một khi mà mình có lòng tin, mình nói mình nhiều khi mình muốn sống, mình có lý do để when you have a reason to keep on living, to continue to live, yeah, maybe there's miracles will happen. Nên có lý do để mà sống tiếp á, thì có thể cứu được. Còn đâu phải it's not a casual thing. It must be, you must make a case for yourself. Phải có lý do chính đáng mới được cứu, đâu phải đâu phải ai mà. It's not like we walk around and say, hey, who else do I need to self extend help and heal and save next. Đâu phải là mấy Phật Bồ Tát là xoay lưng là cái nhìn lui nhìn tới thì phải kiếm người khác để mà cứu hoặc là chữa bệnh. Okay, need to be smart about it. Phải biết sáng suốt hơn một tí. What? Cái này mình cầu cứu rồi sao xin Phật Bồ Tát cho mình mạnh khỏe, mình tu hành thì được rồi hả? Đúng rồi, xin tu thôi. Miracle sao rồi? Tôi thấy nhiều cái chuyện lạ nó xảy ra, tôi thấy rồi như này.
Nên vấn đề là có duyên thôi, chứ đâu phải là cái gì mà đâu có gì mà tuyệt vọng đâu. Nothing is hopeless. There's always things to happen. Okay. But they're not going to happen because of the need to impress you or to prove something to you. Cái chuyện mà hy hữu nó xảy ra đâu phải là lý do nó xảy ra người ta cứu mình là tại vì ta cần chứng minh với mình là người ta đủ sức, hoặc là người ta có cái năng lực đó. Đâu có ai khí thì giờ làm mấy chuyện lắt nhắt. Too busy cultivating. Tu không có thì giờ nữa, xong đi lo mấy chuyện tầm bậy. Okay. And that's why when Master Shenhua transmitted his Dharma to his disciples, là khi mà Ngài Tiên Hóa Ngài truyền pháp cho mấy cái dòng cái đời họ quả, you know, I didn't hear directly from him that you were not supposed to heal people. Bản thân tôi là không được dạy rằng không cho phép chữa bệnh. But I knew that I keep on hearing from a lot of his disciples that they are forbidden from healing. Mà tôi chỉ nghe mấy thầy mấy cô nói, mấy sư cô lớn hơn tôi nói là Ngài Tiên Hóa là cấm đệ tử không được chữa bệnh. Because we all know that he transmitted a lot of healing power, healing dharma to his disciples. Biết là đệ tử của Ngài chữa bệnh, rất nhiều người chữa bệnh được mà không được chữa bệnh. Why is that? Tại sao vậy? Because we shouldn't meddle. Tại vì không được can thiệp cái chuyện giang hồ, chuyện đời là chuyện đời. We don't have time to do those things. Đâu có thời giờ làm mấy chuyện đâu. Okay? We're not healers. Thầy mấy cô đâu phải là chuyên môn đi chữa bệnh đâu. The people out there who want to be known as healers. Có nhiều người ta muốn biết nổi tiếng là chữa bệnh được. But it's never our objective. Mấy thầy mấy cô đâu phải muốn nổi tiếng là chữa bệnh được. It's a wrong thing to do. Okay. Anyway. Next. 4-8. Được đó. So the question is, suppose someone is in dire straits, in incurable disease. They don't believe it themselves, but what if their relatives believe in it? Is it possible? Is it possible miracles happen? Sure. It's possible. Được chứ. Ăn thua với người thân mình có lòng thành là không thôi. Cái đó là phước của người thân của mình. Nó có phước ta xin được, ta xài phước người ta để cứu người khác. So yes, it's possible because basically your friends and relatives are using their own blessings to help save that person. Okay, 408. 408. And literally, I don't know I have enough time to go into that today. Sắp hết giờ rồi, không biết có thể đủ thì giờ. Okay, let's go quickly through this. The 7 layers, nói là trong kinh nói là lúc mà cúng cái đèn của dược sư này là 7 tầng. 7 tầng đèn. Mỗi tầng nó có 7 cái đèn ở trong. In the 7 layers of lamps, of lights here. So what happens is you build a stupa of 7 layers, and within each layer you have 7 lamps. That's what it's meant by here. And it's meant to symbolize the 7 body shares. Cái này là tượng trưng cho 7 cái bồ đề Phật. These are or also known as 7 wings of enlightenment. Cũng có thể biết
có tiếng cái danh khác á, là 7 cái cánh của cái bồ đề, của giác ngộ. The 7 wings of enlightenment. 7 cái này là cái gì? Okay. 7 cái pháp này là gì? Very important dharma here. I will go over this again in the future. Cái pháp này quan trọng, thầy giảng lần nữa, như đều ngày nay giảng sơ sơ chứ quý vị biết. Okay. Quickly go through them for you today. Number 1, selecting the dharma. Thứ nhất á, là trạch pháp nhãn. Trạch pháp. What does it mean? Sở pháp. Trạch pháp là gì? You need to be able to recognize what is the proper dharma, what is improper dharma. Quý vị phải biết, nhìn cái pháp á, là cái pháp là đúng mà tu, pháp không đúng thì không được tu, không nên tu. That comes first. Đó là việc đầu tiên. Okay. Number 2, thứ nhì, vigorously cultivated. Thứ nhì là tinh tấn. Okay. You need to apply efforts. Phải bỏ sức vào làm. And from your vigor, tại vì mình tinh tấn, something that naturally happens. Chuyện tự nhiên nó xảy ra là you derive joy from your cultivation. Cái chuyện tự nhiên nó xảy ra, thông thường xảy ra là khi mình tinh tấn, mình thấy được cái này. Okay. Thấy được cái hỷ. Hỷ là sao? Anh thích tu. You enjoy the cultivation. It's natural. Okay. So before you reach the state of joy, you need to pay the price of vigor. Còn trước khi mình thấy được cái sướng, thấy cái lạc, thấy cái hỷ, thì mình phải trả cái giá bằng tinh tấn. You can't say that. For example, you say, okay, và những cái vị thầy nói là, okay, so Pure Land sounds good. I select Pure Land. Và cái vị thầy nói là, nghe nói cái pháp tịnh độ nó hay. Thôi mình chọn pháp tịnh độ này. So you did number 1, select the dharma, right? Chọn được pháp tịnh độ, chánh pháp. And then you say, but I'm not sure about deciding Buddha's name. Nhưng đều nói, niệm Phật làm gì? Niệm Phật rườm rà. Thôi mình đợi mình chết rồi mình nhờ thầy cố niệm Phật là được. Mình niệm Phật cái làm gì? Cũng được. Chọn pháp. So you select the dharma and you say, okay, so why bother reciting Buddha's name? I don't like reciting Buddha's name. It's too cumbersome. I don't have time for it. I rather spend my time watching football or go shopping. Okay. So you don't vigorously cultivate reciting at all. Thành ra mình không tinh tấn mình niệm Phật tí nào hết. Because of that, you stop dead in your tracks. Vì như vậy thành quý vị không được tiến bộ nữa, không tinh tấn, không tiến bộ được nữa. Vigor ensures your progress. Cái tinh tấn mình mới tiến bộ được. Okay? And from vigor, then it becomes enjoyable. Khi mình tinh tấn rồi, mình mới thích được. So the people who approach us and say, okay, what you guys are so great, why do I have to pay the price of crossing my legs and driving half an hour one way to come to the temple and learn something that seems so cumbersome, so demanding. Thành ra người ta tới, ta nói tại sao lái xe xa, rồi lái gì cực khổ, rồi tới đây rồi tốn thì giờ tới, cái pháp này nó lạ quá, nó không có thuận tiện. Okay, it's not convenient. Okay.
you never know what joy you can derive from it. The joy, that special joy, the special bliss you experience from cultivation is out of this world. Cái hỷ mà khi mình tu, cái vị tu được nó xuất thế, cái loại hỷ nó xuất thế, càng tu càng sướng, càng ngày nó sướng thêm. The kind of joy here we're talking about increases ceaselessly. You won't get numb from it, unlike the sensual pleasures. Cái hỷ này nó khác với cái dục lạc ở chỗ, cái dục lạc á, nó có cái cao độ nhất của nó. Còn cái hỷ của tu hành đó, từng ngày nó càng tăng, từng ngày nó càng tăng, không bao giờ nó ngừng. That's something that you have to experience for yourself. Cái hỷ này mình phải tu mới thấy được. Okay. Number 4, you cast out coarse delusions. Thứ tư là trừ. Trừ những cái thô hoặc. What are coarse delusions? Okay. This is the beginning of wisdom. Cái thứ tư này là bắt đầu cái huệ bắt đầu nó phát ra. You are able to let go of your darkness. Cái huệ nó phát ra, mình mới có thể xả được mấy cái vô minh của mình. Okay. Now, what are your coarse delusions? Những cái thô hoặc của mình là gì? They are, đó là kiến hoặc và tư hoặc. They are your view delusions and your thought delusions. They're coarse. This is pretty important because cái này nó quan trọng, tại vì because this is a state of wisdom. This is a stage of the neighborhood of sagehood. Cái này là trong cái lãnh vực của cái thánh địa. I'm talking about this Hinayana sagehood. Tôi đang nói về cái thánh địa của tiểu thư nha, chứ không phải đại thư đâu. Đây là thánh địa của tiểu thư. Cái huệ nó phát ra, mình phá được cái vô minh của mình, phá được cái mê hoặc của mình. Nhưng bây giờ mình phá chưa được. This is the first time when you break through your own delusions. You can put them down. All right, and then you renounce the subtle delusion. Sau đó mình mới xả được mấy cái hoặc vi tế hơn nhiều. Okay, this is beyond the Hinayana state. Cái này là trên cái trình độ của bên nhị thực. Okay, I'm giving you a road map of cultivation. Tôi đang mô tả cho quý vị cái quá trình của tu hành là phải như vậy. Sẽ đi qua những cái giai đoạn này. You need to go through these stages. Okay. And then you have samadhi, và bỏ những hoạt đó thì cái định lực mình nó tăng trưởng. Okay. This is when you build on your samadhi power. Lúc này lúc mà cái định lực mình tu cái định lực được. Okay. So it's not like you guys
nowadays go to a Zen center, những quý vị thời buổi này tới một cái trung tâm Zen để mà tu thiền định, to practice samadhi. You say, so why should I bother? I can skip 1, 2, 3, 4, 5, and I hit chapter number 6. Quý vị nói thôi mình nhảy đi, mình phí thời giờ làm chi, mình chọn trạch pháp làm gì, mình gần tiến tấn làm gì, lúc nào mình hứng mình tu thôi, mình hỷ sẽ lúc nào có định lực mình hỷ thôi, cần gì mà lo, trừ gì, cái gì đâu cần trừ đâu, cần xả đâu. So what happens? If you skip all these 5 steps, your samadhi power is insufficient. Mấy cái gì không tu, mấy cái năm cái bước trước á, thì cái định lực quý vị sẽ yếu. You will have samadhi, but it's weaker. Alright? And finally, once you have samadhi, một khi mà định lực quý vị mà đủ rồi á, what happens? Naturally mindful. Tự động quý vị có được chánh niệm. It's not like these people, like these well-known meditation teachers out there, Vietnamese and Chinese as well as American adherents as well. Không phải giống như cái thời buổi này mà những cái thầy mà nổi tiếng, thiền sư nổi tiếng Việt Nam hoặc thiền sư nổi tiếng bên Tàu, hoặc là những cái thầy nổi tiếng hoặc những người mà dạy thiền nổi tiếng với tiếng Anh, người Mỹ đó, yeah, you know, what's it, Merton, whatever I heard, you know, huh? I don't know. That Sung Nghiêm Zen Center when we went to Orange County, cái chỗ mà Thùng Nghiêm, cái chỗ mà cái nhà chùa cái Sung Nghiêm mà bữa trước mình ở quận Cao mình tới mình giảng kinh Dược sư đúng rồi, bắt đầu giảng đó. See that Zen center, they Zen temple, they follow some kind of American Zen teacher who wrote a book. He's very famous. Ông thầy dạy thiền này, ông nổi tiếng đúng không? Ông dạy thành cái mấy sư cô đó theo gọi là tôn nó làm thầy đó. Rồi xong rồi tại làm thầy rồi tại vì lỡ làm mở chùa thành phải qua quy y người thầy đàng hoàng để mà gọi là được thọ cụ túc giới. Chứ còn thiệt ra cái pháp họ tu thiền đó là pháp tác bộ bông cái lòng bỉ đó. Okay. I can tell you he's been lower than most of you. Tôi nói thẳng quý vị, cái trình độ thiền của ông này còn thấp hơn phần lớn quý vị. Okay. But all these people advocate mindfulness. Mấy ông thầy dạy chánh niệm. Okay. They don't know what they're talking about. Không biết. They don't even know what mindfulness is. Certainly the mindfulness is not adequate. Chắc chắn là cái chánh niệm họ chắc chắn là không đủ nữa. Okay. Because right there, the concept behind mindfulness, okay, in this here, is that the mindfulness is necessary to strike a balance between samadhi and wisdom. Cái chánh niệm nó quan trọng. Họ chưa có trình độ, họ chưa hiểu được tại sao Phật dạy cái chánh niệm. Thầy dạy chánh niệm mà tại vì chánh niệm giúp mình giữ được cái thăng bằng giữa cái định với cái huệ. Không có chánh niệm không thấy được. Không thấy được cái mất thăng bằng. Because if you are not mindful enough, you will not realize you're out of balance. Okay, questions? And so the wisdom, you only have the wisdom if you practice the first 5. So, and then... No, you have wisdom at 4 already. At 4 you have wisdom. Right, but if... Wisdom begins to unfold number 4. But what I meant is if you just jump to samadhi right away, then you don't have the other half. Then your samadhi will not help unfold the right kind of wisdom. So for example, if you cultivate samadhi with the externalist, the wisdom you unfold will not be number 4, will not be number 5, will be something else.
something else that they call themselves. Their wisdom is actually erroneous. It's really not wisdom at all. It's a very narrow insight into the world that they call themselves wisdom. Call it wisdom. Whereas the Buddhist wisdom is the truth. There's a cause and a base and cause and effect. Good question. Thành ra nếu như, hang on. Let me translate before I forget. Câu hỏi là những người mà tu có định mới là có huệ không? Not necessary. Trả lời không phải như vậy. Cái định không có nghĩa là mình có huệ. Những người đòi ngoài đạo, người ta tu, hoặc là người đi theo mấy thầy bậy bạ đó, okay, họ tu, okay, họ tu định đó, okay, like your family connections here, they follow these people and who are misguided, okay. The wisdom they're acquiring is not true wisdom. It's adulterated wisdom or adulterated views, adulterated principles. Thành khi những cái người mà đi theo những cái người mà tu pháp không chính đáng á, thì cái huệ nó phát ra, mặc dù tôi có định á, thì cái huệ nó mở ra, cái huệ đó cái huệ tầm bậy. Chẳng hạn những cái tù ngoại đạo á, ngay cái tù nhị thừa nữa, cái huệ nó là cái huệ họ nhìn thấy được cái sự thật á, mà một cái phần nhỏ của sự thật thôi. Thành ra họ tưởng cái đó là sự thật hoàn toàn của vũ trụ. Thành vì vậy họ mới gọi là lầm lạc. Okay. Chẳng hạn như cái tụi ngoại đạo, cái tụi mà yoga họ, cái sự thật nó đúng nha, nó nói nó có cái sự thanh tịnh, nó có có pháp, nó đúng, nó có đúng. Nhưng điều cái sự thật nó thấy nó trật, nó là một cái khía cạnh của sự thật thôi. You know, the yogis, the Hindus, they see is really a slice of the truth. There's only one facet of the multi-dimensional facets of the truth. I see one. Okay? And that's where the problem with that approach is. They see that one facet of the truth is the entire truth. It isn't. Thấy một tí sự thật, một khía cạnh sự thật, nó có nghĩa là thấy được sự thật đâu. Thành bởi theo pháp, cái pháp họ sai là lầm như vậy. Yes, questions. Could you describe a subtle delusion? Subtle delusions? Give an example of a subtle delusion. Okay. Good question. Hỏi là cái hoặc vi tế là gì? You reject emptiness. Bỏ cái không. Bác cái không. How could there be emptiness? I'm not empty. This is not empty. Cái này sao không được? Cái thân tôi này, tôi đang bỏ cái này sao thân, sao không được? How can it be empty, huh? Tell me. What's empty about this? What's empty about it? It's not empty. How can it be empty? Hoặc you reject the truth, the existence, hoặc là mình bỏ cái sự thật. Okay? You cannot reject it. This is not true either. This is empty itself. Ngược lại, nếu mà nói cái này không phải không, cũng không phải đúng nữa. Cái này là không luôn. Nó tế nhị như vậy đó, không thấy được. Very difficult to see that. Yes. Can you explain it if you can't understand it?
It's not accepting. It's connecting with that. It's not about logical reasoning, Janice. It's either you get it or you don't. Good question. Và hầu như nó hỏi ha, thâm thía lắm. Chắc quý vị không biết cái chuyện đó. Thâm thía ở ngoài vậy chứ nếu như mà không thấy được á, mình có thể chấp nhận được không? Có giống không? Nó đâu có được. Chấp nhận, mình dùng lý trí mình chấp nhận. What happens when you accept it with your conscious mind. Whether when you connect with that, okay, it's your wisdom. It's your Buddha wisdom, your Buddha nature that connects with that. Ngược lại, khi mình dùng lý trí mình mà chấp nhận cái đó là vẫn còn trong cái trí. Ngược lại, khi mà mình thông nó được, thông ngộ nó được rồi thì cái đó là không còn lý trí nữa, nó đó thành Phật tính của mình, nó nhận được cái đó, nó thấy được cái đó. But you need to know about it. You need to know about emptiness. You need to know about existence. Okay? And you cannot get there yet, but you know it's there. And someday you will get there. Thành cái quan trọng, this society I talked about the principles. The externalists don't have that principle. That's why they will go nowhere. They will get stuck big time. Cái tụi ngoại đạo, cái tụi tiểu thừa, nó không có được cái hình được mô tả được sự thật hoàn toàn. Mặc dù bây giờ mình cũng hiểu được sự thật đó, mình thấy được sự thật đó, nhưng để mình biết nó có như vậy rồi. Mình chỉ nghe thôi, mình trồng cái nhân để sau này ngày nào đó mình sẽ hiểu được. Bây giờ mặc dù mình chưa hiểu được. So even though right now we don't get it, that picture, but we planted the seeds to be in the future, be able to grasp it down the road. That's why, folks, the lectures, the Sutra lectures are extremely important. Thành nói cho quý vị biết, nghe giảng pháp rất quan trọng. Và nó trồng quý vị cái nhân để quý vị mở cái hệ sống này. Không nghe pháp không thể nào mở hệ được. That's why the Sutra lectures are so critical in your ultimate unfolding in your wisdom. Because without the proper doctrines, you will not be able to get the proper wisdom. So for this morning, I told you the example of my Dharma brother who hangs there by himself. He only does the ceremonies on the day and night and so on. He's not unfolding the proper kind of wisdom either. Very dangerous. Từ sáng tôi kể sư huynh tôi tu ở nhà cho tiền, mua đứt cái nhà luôn, mỗi tháng cúng mấy trăm đồng, vài trăm đồng mua tiền ăn, không cần nhờ vả hết ai. Okay, đủ để sinh sống, để mà tu thôi, có chỗ để tu sướng như vậy. His blessing is that his family supports him, bought him a house, gave him a couple of $100s a month, a few $100s a month, gave him food. Okay, so all the expenses are taken care of, all the food is taken care of in addition. Tiền ăn có được cúng, tiền xài thì có mỗi tháng để trả tiền chi phí. Okay, nhà cửa thì không lo gì hết, đầy đủ hết. Okay. Mỗi ngày là chỉ gõ mò tụng kinh thôi. Tôi cấm không được thiền, tôi nói không được thiền sẽ tẩu hỏa nhập ma. Trường hợp ông đó sẽ tẩu hỏa nhập ma thì tôi nói không được thiền, mà niệm Phật vừa được, niệm Phật quá tôi kỹ như vậy. Thành ông làm gì? Mỗi ngày ông niệm Phật, ông gõ mỏ tụng kinh thôi. Thành ra không nghe pháp nữa. Thì chuyện gì xảy ra? Không nghe giảng kinh, không nghe pháp thì không trồng cái nhân để mở cái huệ đó thì không thể nào mà thoát được. Kẹt dễ sợ gì mà nói không được, chẳng gì không được. You see the problem I have? If I say you on the wrong track, he said, who are you to tell me? What have you got? Nói là nếu thầy đi trật đường thì nói, ủa, mày là bắt con, mày đứng xếp hàng sau tao nữa, sao mày dám nói tao là đi trật đường? Okay? You look at him and you say, you don't have your
You only have your own place. You have nowhere to live right now. Who are you to tell me what to do? Nói thầy không có chỗ ở mà còn dám nói tôi có chỗ ở, tôi có đầy đủ hết. Thầy mấy người không có chỗ ở, người thiếu thốn. Tôi đầy đủ hết, tôi đầy đủ điều kiện là tu. Thầy có người thiếu điều kiện là tu. Biết gì mà tu? It is a catch-22 to this guy. It's very difficult for him to get out of it. Thành ra nó kẹt, đứng mà thấy kẹt, không sao thoát. Đầy đủ mà. Cuộc đời mình, you see, that's what my aspirations used to be as well. I said, I don't care for a temple, I don't care for money, I don't care for anything. I just need a place for me to go to it. Cái nguyện vọng tôi trước khi tôi tu cũng như vậy thôi. Chỉ kiếm một chỗ để mà có chỗ để mình tu thôi. Không cần phải lo gì hết, không cần phải bon chen với tiền bạc, cần bon chen với danh vọng, cần bon chen với Phật tử. Okay? Vì có được rồi. He gets it now before I did, and he's stuck big time. There's nothing I can do about it. Dễ sợ như vậy. Yes. Master, what's the difference between listening to a sutra and listening to a sutra lecture? Nghe pháp, nghe kinh với nghe giảng kinh nó khác nhau chỗ nào? I don't know. Tôi đâu biết được. What do you think? What's the difference? Listening to a sutra lecture, if it's explained well, does it open your wisdom quicker? Not necessarily. Come on, people help me out. Cái việc giúp tôi một tí, bắt tôi nói quá, vì tôi mệt nó hỏi, một ngày nó hỏi, sao tôi trả lời bây giờ? Thì cô giúp giùm đi. You get that? Okay, translate for him, Ước. Learn to speak Dharma, will you? Thông dịch đi, Ước. I didn't hear. Okay, ask her again. Chứ cô giảng lại dùm cho cậu, cho ổng này. Thì nói nghe kinh với nghe pháp, nghe giảng khác nhau. Nghe kinh đó là mình phải khép cái đĩa đó, mình nghe thôi. Phút nào hiểu, phút nào không hiểu thôi. Còn nhưng mà nghe giảng pháp á, tức là nghe người giảng thì nó có lợi nhiều hơn là khi mình kẹt cái chỗ nào á thì mình hỏi có thể thì mình giải được cái kẹt của mình. Còn nghe kinh thì không phải. So if you listen to the Dharma lecture, it's like listening to a CD. If you understand, you understand. If you don't understand, you cannot ask questions. If you listen to the Dharma, if you listen to the Sutra, it's like listening to a CD. But if you listen to the Dharma lecture, you can ask questions. So you can get more out of it. You hope. Depends who does the explanation. Who does the explaining. Assuming that you have a good Dharma lecture. Yeah. Okay, I buy that. Anyone else? Does it answer your question? I will tell you the truth. Yeah. Yeah. That's another few questions. Answer already? Go ahead. Okay. Now, the fact of the matter is that sự thật là cái gì không biết là thường mà giảng kinh đó, là có ẩn ý là giúp quý vị gỡ rối.
kinh đó, nhưng mà nghe được cái lỗ tai nghe đức đơn giản đó, thì nó lợi nó lớn. The Dharma is dispensed according to your potential. Okay. That's why your being present in the assembly requires a Dharma speaker to address your problems. First hand. Cái người mà tới vác mặt tới mà nghe kinh, nghe giảng kinh